목사님에게 환영합니다. 예. 예. 저를 많이 보고 싶었습니까? Quý vị có muốn gặp tôi không ạ? 저도 한 1년 동안 여러분들이 많이 보고 싶었습니다. Tôi thì cũng rất là nhớ quý vị trong suốt một năm trời. 한국에서는 이게 보고 싶을 때 쓰는 말이 있는데 Ở Hàn Quốc thì có một cái câu khi mà mình nhớ ai đó thì mình hay sử dụng. 아기가 엄마를 보고 싶을 때에는 배가 아프다고 그럽니다. Khi mà một đứa trẻ nó nói là nó nhớ mẹ của nó thì nó sẽ bảo là mẹ ơi con đói bụng. 엄마가 너무 보고 싶으면은 아이가 울면서 아이고 배가 아파 그럽니다. Xin lỗi ạ. Đau bụng ạ. Mỗi lần mà chúng nó nhớ mẹ thì nó sẽ nói là mẹ ơi con đau bụng quá. 여러분들이 제가 보고 싶어가지고 배가 아프셨습니까? Quý vị có đau bụng vì nhớ tôi không ạ? 할렐루야. 성경에 보면 이런 말씀이 있습니다. Ở trong Kinh Thánh cũng có một câu như vậy. 그 배에서 생수의 강이 흘러 넘친다 하는 말이 있습니다. Có một câu là ghi là dòng sông sự sống sẽ chảy tràn ở trong lòng chúng ta. 여러분의 배에서 이번 한 주간 동안 생수의 강이 흘러 넘치기를 원합니다. Và tôi cũng hy vọng là trong tuần này chúng ta cũng sẽ lắng nghe lời Chúa và dòng sông sự sống cũng sẽ chảy tràn ở trong lòng chúng ta. 제가 여기 베트남에 오면 굉장히 덥습니다. 덥다고. Mỗi lần mà tôi đến Việt Nam mà tôi cảm thấy rất là nóng nực. 한국의 교인들에게 베트남에 간다고 하면 그 더운 곳에 가서 많이 고생하시겠네요. 이렇게 말을 합니다. Nên là mỗi lần mà trong hội thánh tôi có một tín hữu nào bảo là sẽ đi đến Việt Nam á, thì tôi sẽ khuyên họ một câu là đến Việt Nam thì sẽ phải chịu cực, nhưng mà cực bởi vì nóng thôi chứ không phải vì gì hết. 제가 여기 오면 얼마나 고생하는지 여러분 아시겠습니까? Nên là quý vị có biết là tôi mà đến được Việt Nam là tôi phải cực biết bao nhiêu không ạ? 한국에는 이렇게 손님이 귀한 분이 오시면 이렇게 더울 때에는 인사가 있습니다. Ví dụ như là ở Hàn Quốc khi mà mình tiếp khách á, nhưng mà nếu như mà thời tiết quá là nóng nực á, thì họ sẽ có một cái câu chào nhau như vậy. 더우신데 옷을 벗으세요. 이렇게 말을 합니다. Họ sẽ nói là quý vị nói ví dụ như là khách đến đúng không? Thời tiết nóng quá thì ông bà có thể bỏ áo vest ra ngoài cũng được, cởi áo vest ra cũng được. 여러분은 얼마나 내가 더운 줄을 모르니까 옷을 벗으세요. 이렇게 저한테 말하지를 않습니다. Nhưng mà bởi vì quý vị không biết là tôi đang cảm thấy nóng nên là quý vị không nhắc nhở tôi để tôi có thể cởi cái áo vest này ra. 옷을 벗어도 되겠습니까? Tôi xin phép là bỏ cái áo vest này ra được không ạ? 그러면 제가 겉옷만 벗겼습니다. Bởi vì cái lời của quý vị nên là tôi mới xin phép được cởi ra. 하나님은 여러분을 사랑하십니다. Chúng ta biết là Đức Chúa Trời rất yêu mến chúng ta. 하나님을 사랑하는 사람들, 하나님이 우리를 사랑해 주시는데 그 사랑하는 자를 위해서 하나님은 예비하신다 그랬습니다. Và chúng ta cũng biết rằng Đức Chúa Trời là đấng sắm sẵn cho những kẻ yêu mến Ngài. 그 예비하신 것은 우리가 과거에 눈으로도 본 일이 없고 những điều mà Ngài đã sắm sẵn là chúng ta không thể nhìn thấy bằng mắt được, 귀로도 들은 일이 없고 cũng không thể nghe bằng tai được, 마음으로도 전혀 생각지 아니한 것을 하나님이 준비하신다. và đó là những điều mà chúng ta cũng chưa từng suy tưởng được. 고린도후서 2장 8절 9절 말씀 가운데 보면 Côn Tô Nhì đoạn 2 câu 8 câu 9. 하나님은 우리를 위해서 예비하신다고 말합니다. 잠시만요. 네. 고린도후서 2장 8절 9절. 전서 아까 아니에요. 고린도 전서에 전서 아니에요. 고린도전서 Cô-rin-tô nhất ạ. Đoạn 2 câu 8 câu 9. 자, 한번 같이 한번 Cô-rin-tô 읽겠습니다. nhất đoạn 2 câu 8 câu 9 ạ. Chúng ta có 시작. rồi, chúng ta cùng đọc chung với nhau. 시작.
Trong những Người người cai cai quản trị đời này, chẳng ai ai từng từng biết biết sự sự đó, đó. bởi Bởi chưng chưng nếu đã biết thì họ chẳng đóng đinh Chúa vinh hiển trên cây thập tự đâu. Song le như có chép rằng, ấy là sự mắt chưa thấy, tai chưa nghe và lòng người chưa nghĩ đến, nhưng Đức Chúa Trời đã sắm sẵn điều ấy cho những người yêu mến Ngài. 아멘. 하나님은 나를 위해서 예비하시는데 그 예비하신 것은 눈으로도 본 일이 없고 귀로도 들은 일이 없고 마음으로도 전혀 생각지 아니한 것을 하나님이 예비해 두셨다는 것입니다. Vậy Đức Chúa Trời là đấng sắm sẵn cho con người chúng ta. Nhưng mà những điều ấy là những điều mắt chưa thấy, tai chưa nghe và lòng người chưa nghĩ đến. 하나님은 아브라함을 부르셨습니다. Ban đầu Đức Chúa Trời Ngài đã kêu gọi Abraham. 아브라함아, 아브라함아, Abraham ơi. 내가 너를 불렀다 말합니다. Ngài nói rằng là chính ta đã kêu gọi con. 그런데 하나님은 아브라함을 부르시고 난 다음에 네가 하나님의 큰 축복을 내가 너에게 주겠다 이렇게 말을 했습니다. Và khi mà Ngài đã kêu gọi Abraham rồi thì Ngài hứa rằng là Ngài sẽ ban phước cho Abraham. 너를 통해서 너의 민족이 큰 축복을 받겠다고 말씀했습니다. Và Ngài cũng hứa rằng là thông qua Abraham thì sẽ trở nên một dân tộc lớn. 그래서 하나님께서는 아브라함을 복의 근원으로 만들어 주셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã khiến Abraham trở thành nguồn của ơn phước, cội nguồn của ơn phước. 하나님은 아브라함에게 너를 축복하는 자를 축복하고 Chính là trở nên một nguồn phước lớn. Ngài bảo rằng là ta sẽ 너를 저주하는 자를 내가 저주하겠다 이렇게 말을 했습니다. ban phước cho kẻ chúc phước ngươi và rủa xả kẻ nào rủa xả ngươi. 큰 소리로 아멘. Nếu quý vị amen thì amen thật lớn ạ. 하나님은 아브라함을 축복하시는데 아브라함을 축복하는 사람을 축복해주고 아브라함을 저주하는 사람을 저주하겠다고 그랬습니다. Vậy thì cái sự chúc phước được ban cho Abraham đó là ai chúc phước cho Abraham thì sẽ được ban phước và ai rủa xả Abraham thì sẽ bị rủa xả. 저는 나를 통해서 여러분들이 축복을 받기를 원합니다. 나를 통해서 전주란 목사를 통해서. Và dĩ nhiên bản thân tôi cũng mong là thông qua đời sống của tôi thì quý vị cũng sẽ được phước. 여러분이 저를 만나면 복을 받을 것 같습니까? Quý vị có cảm thấy được phước khi gặp tôi không ạ? 아멘. 네. 여러분을 만난 사람은 다 축복이 되기를 원합니다. Và tôi cũng mong rằng quý vị cũng trở thành một nguồn phước. Hễ ai gặp gỡ quý vị thì họ cũng sẽ được phước thông qua đời sống của quý vị. 예. 우리 교회에 어떤 그 여자 청년이 있는데 Ở thánh của tôi thì có một thanh niên trẻ là một cô gái. 그 남자 청년에게 가가지고 이렇게 말을 했습니다. Thì cái cô gái này đến gặp một chàng trai và cô gái ấy đã nói như vậy. 형제님은 저하고 결혼하면은 형제님은 큰 복을 받을 거예요. 이렇게 말을 Cô 했습니다. gái ấy nói là nếu như mà anh cưới tôi thì anh sẽ được phước nhiều lắm. 그러니까 그 말을 듣고 형제님이 이렇게 말을 했습니다. 아 그렇습니까? 그러면 제가 결혼하겠습니다. 그랬습니다. Và lúc đó thì cái chàng trai đã nghe được câu nói ấy thì chàng trai ấy bảo là vậy hả? Vậy thì anh sẽ cưới em. 여러분들이 혹시 마음에 드는 청년이 있으면 우리 자매님들은 가서 그 앞에 가서 나를 만나서 살면 큰 복을 받을 것이라고 이렇게 말하십시오. Nên là trong vòng chúng ta có các cô gái nào mà muốn kết hôn hay là muốn có bạn trai thì cứ mạnh dạn đến và gặp một chàng trai mà mình cảm thấy ưng ý và hãy nói cái câu vừa rồi. 할렐루야. 하나님은 우리에게 말씀을 하셨어요. 너를 축복하는 자를 내가 축복해주고 너를 저주하는 자를 내가 저주하겠다 그랬습니다. Và cũng tương tự như vậy, Đức Chúa Trời cũng muốn phán với chúng ta là nếu như cái con thật sự yêu mến ta thì kẻ nào chúc phước con thì ta sẽ chúc phước cho kẻ ấy, và kẻ nào rủa xả con thì ta cũng sẽ rủa xả kẻ ấy. 여러분을 통해서 여러분의 남편이 축복받기를 원합니다. Tôi tin chắc rằng là thông qua đời sống của quý vị ở đây thì chồng của quý vị sẽ được phước. 여러분을 통해서 여러분의 자녀들이 축복을 받기를 Tôi 원합니다. tin chắc là thông qua đời sống của quý vị thì con cái quý vị cũng sẽ được phước.
여러분을 통해서 여러분의 아내가 축복을 받기를 원합니다. Và thông qua đời sống của những người chồng thì những người vợ cũng được phước. 부인을 잘 만난 것 같아요? 잘못 만난 것 같아요? Tôi muốn hỏi là mình gặp vợ của mình là đúng đắn nhất không ạ? 이분이 말을 못하고 벌벌 떨고 있네요. Tôi thấy cái câu hỏi này chắc coi bộ khó trả lời quá. 아마도 잘못 만났다 그러면은 집에 가가지고 아마 혼날까 봐서 그렇게 지금 말을 못하고 벌벌 떨고 있는 것 같습니다. 목사님, 이분은 미혼입니다. 아, 미혼. 이분 또 결혼 안 하셨다네요. 할렐루야. 제가 영적으로 좀 무지한 것 같습니다. Thôi tôi xin lỗi bởi vì tôi cảm thấy tôi không nhạy bén lắm về vấn đề này. 자, Rồi. 여기 Tôi xin hỏi thầy này đây, mục sư này đi. 제가 묶였습니다. 부인을 잘 만난 Mục sư 것 có thấy là mục sư 같습니다. gặp vợ mình là đúng đắn nhất không ạ? 잘. 잘 만났습니다. 아마 제가 사모님을 아는데 Tôi biết vợ ông mục sư là ai mà. 아마 사모님이 만일에 겨우에 말을 잘못했다가는 오늘 저녁에 밥도 못 먹을 겁니다. 아마. Mà tôi nghĩ là ông mục sư cũng phải khôn khéo một chút, trả lời làm sao chứ để tối nay không được ăn cơm thì mệt. 여러분은 여러분을 통해서 많은 사람들이 축복을 받기를 원합니다. Chúng ta có muốn là thông qua đời sống của mình mà mọi người được phước không ạ? 하나님은 이삭에게 말씀을 했습니다. Vậy Đức Chúa Trời Ngài cũng phán với Isaac. 아브라함의 아들이었던 이삭에게 말씀을 했는데 하나님께서 이삭에게 큰 축복을 주었습니다. Và dĩ nhiên Đức Chúa Trời cũng ban cho Isaac một nguồn phước lớn. 이삭은 농사를 지으면 농사가 잘 됐습니다. Isaac khi mà ông trồng trọt thì những cái vụ mùa rất là được mùa. 그 농사가 100배나 축복을 받았다 그랬습니다. Và Isaac nhận được sự chúc phước đó là ở trên các vụ mùa của mình. 누군가가 이삭을 해치려고 하면은 하나님이 그 이삭을 해치지 못하도록 막아주었습니다. Cho dù có nhiều người muốn hại Isaac nhưng mà cái sự bảo vệ của Chúa trên Isaac vẫn rất là trọn vẹn. 하나님께서 이삭의 복을 여러분에게 주시기를 원합니다. Và tôi cũng mong rằng cái ơn phước mà Đức Chúa Trời đã ban cho Isaac thì Ngài cũng sẽ ban cho quý vị y như vậy. 이삭은 살면서 평생 동안 고생하지 않았습니다. Chúng ta thấy Isaac sống một đời sống không có quá là khổ cực trong suốt cuộc đời của ông. 큰 어려움을 겪지 않았습니다. Ông không gặp những sự khó khăn quá là lớn. 저는 아이를 셋을 낳습니다. Tôi thì có 3 đứa con. 그래서 그 셋 아이를 놓고 기도합니다. Nên là tôi hay cầu nguyện cho những đứa con của mình. 하나님, 우리 아이들에게 이삭의 축복을 주십시오. 이렇게 말합니다. Tôi hay cầu nguyện là Chúa ơi, nguyện ơn phước của Ngài được ban cho những đứa con của con giống như là ban cho Isaac vậy. 평탄하게 해주시기를 원합니다. 그렇게 Chúa giúp cho 말합니다. đời sống của nó được hanh thông thuận lợi. 이삭과 같은 축복을 주십시오. Xin Chúa hãy ban cho những đứa con của con có ơn phước mà Ngài đã ban cho Isaac. 이삭은 축복을 받았는데 Vậy thì Isaac đã nhận lấy ơn phước của Chúa nhiều như vậy. 우물을 팠습니다. Bắt đầu là ông đào giếng. 다른 사람은 우물을 파면은 물이 잘 나오지 않았어요. Những người khác đào thì giếng không có nước. 그런데 이삭은 가서 우물만 파면 계속해서 물이 쏟아집니다. Nhưng mà Isaac đi đến đâu đào giếng đến đó thì nước lại đầy ắp trong giếng. 사람들은 우물을 팝니다. Con người thì thời đó họ rất là hay đào giếng để sinh sống. 어떤 사람은 우물을 파면은 물이 쏟아지는 사람이 있습니다. Vậy thì có hai kiểu người. Một kiểu người là đào giếng nào thì giếng nó đầy nước. 그래서 그걸 가지고 농사를 짓습니다. Và họ sử dụng cái nước đó để tưới tiêu, để trồng trọt. 그걸 가지고 이제 양과 소에게 물을 먹입니다. Rồi cũng lấy nước đó để cho các con thú vật mà mình nuôi để uống. 성경에 보니까 이 이삭은 우물을 파기만 하면은 물이 쏟아져 나왔던 것입니다. Và Kinh Thánh ghi lại rất rõ ràng là hễ Isaac đào giếng đến đâu thì nước lại đầy ắp đến đó. 어떤 사람들은 사업에 우물을 팝니다. Ví dụ như là ở thời nay chúng ta xem giống như là cái việc kinh doanh vậy. 그런데 어떤 사람은 사업을 하면은
우물이 쏟아져 나오는 것처럼 사업이 잘 되는 사람이 있습니다. Vậy thì cái việc đào giếng đến đâu có nước tới đó, nó đại diện cho cái việc là chúng ta kinh doanh đến đâu thì thuận lợi tới đó. 여러분의 농사가 그렇게 되기를 원합니다. Tôi mong là cái công tác của quý vị, công việc của quý vị cũng sẽ được thành công như vậy. 여러분의 자녀가 그렇게 되기를 원합니다. Chúng ta cũng có muốn là con cái của mình cũng được thành công như vậy không? 여러분의 사업이 그렇게 되기를 원합니다. Chúng ta có muốn là cái công việc chúng ta được thành công như vậy không? 어떤 사람은 하는 일마다 안 되는 사람이 있어요. Nhưng mà cũng có một kiểu người làm gì cũng thất bại. 우물을 파도 물이 나오지 않습니다. Đào giếng thì cũng không có nước. 어떤 사람은 사업을 해도 사업이 잘 되지를 않습니다. Rồi họ kinh doanh cũng thất bại. 그런데 어떤 사람은 우물을 파면은 계속해서 물이 쏟아지는 것입니다. Nhưng mà cũng có một kiểu người là đào đại một cái giếng nào đó thì cũng có nước. 여러분에게 하나님께서 이삭과 같은 은혜와 축복을 주기를 주 예수님의 이름으로 축원합니다. Vậy ở trong danh Chúa Jesus Christ tôi chúc phước cho quý vị sẽ nhận lãnh ơn phước mà Ngài đã ban cho Isaac. 할렐루야. 하나님께서는 이 야곱에게 축복을 주었습니다. Không chỉ vậy thôi mà Đức Chúa Trời còn ban phước cho Gia-cốp nữa. 야곱은 하나님의 큰 축복을 받았는데 Bản thân Gia-cốp cũng nhận được ơn phước của Chúa. 야곱은 소와 양이 떼를 이루었다 그랬습니다. Rồi ông nuôi bò và chiên thật là nhiều. 이제 그 자녀들도 많은 자녀를 12명이나 두었습니다. Và có nhiều cái của cải ở trong nhà. 그래서 이 야곱은 하나님의 큰 축복을 받았던 것입니다. Vậy thì mình thấy là đời sống của Gia-cốp cũng nhận được ơn phước lớn. 아브라함도 축복을 받았고, Abraham cũng nhận được ơn phước. 이삭도 축복을 받았고, Isaac cũng nhận được phước. 야곱도 축복을 받았고. Và Gia-cốp cũng nhận được phước. 여러분 축복을 받는데 3대가 축복을 받아야 됩니다. Nên là quý vị phải để ý là nếu như mà được phước thì chúng ta phải được phước qua 3 đời. 여러분이 축복을 받고, Quý vị nhận được phước. 여러분의 자녀가 축복을 받고, Rồi con cái quý vị cũng được phước. 여러분의 손자가 축복을 받기를 Và cháu 원합니다. chắc của quý vị cũng sẽ được phước. 자, 한번 손을 한번 이렇게 Bây giờ 내보세요. chúng ta đưa cái nắm đấm lên thể hiện sự quyết tâm ạ. 이렇게 주먹을 꽉 쥐어보세요. Chúng ta nắm như vậy. 우리가 3대가 예수를 잘 믿자. 시작. Chúng ta hãy cùng tin Chúa qua 3 đời. Chúng 시작. ta nói lại ạ. Chúng ta hãy tin Chúa qua 3 đời. 다시 한번 Một lần nữa. 시작. Chúng ta hãy cùng tin Chúa qua 3 đời. 할렐루야. 우리 아버지 어머니가 자녀를 낳았습니다. Khi mà bố mẹ lấy nhau và sinh con, 그 밑으로 7남매를 낳았습니다. mình thấy là khi có những đứa con mình cưới vợ gả chồng thì có dâu rể, 그 밑으로 3대째가 가니까 rồi đến cho cháu chắc của mình. 84명이 됐습니다. 84명. Và cứ như thế là một cái dòng dõi 3 thế hệ cỡ được 84 người. 우리는 밑으로 내려갈수록 하나님의 축복을 받아야 됩니다. Và có nghĩa là dân số thì càng ngày sẽ càng đông lên. Làm sao để mỗi đời chúng ta và những đời về sau nữa càng ngày càng yêu mến Chúa và tin kính Chúa hơn. 하나님께서는 여러분과 나를 위해서 예비해 두었다는 것입니다. Vậy thì quay lại với ban đầu mà Đức Chúa Trời đấng hay sắm sẵn cho con cái của Ngài. 아브라함을 위해서 예비하신 것처럼, Ngài đã sắm sẵn cho Abraham, 이삭을 위해서 예비하신 đã 것처럼, sắm sẵn cho Isaac 야곱을 위해서 예비하신 và cũng đã 것처럼, sắm sẵn cho Gia-cốp. 하나님은 여러분과 나를 위해서 예비해 두었다는 것입니다. Và thì chính Đức Chúa Trời đó cũng sẽ là đấng sắm sẵn cho đời sống của chúng ta. 그 예비하신 것은 눈으로도 본 일이 없고, Và cái điều mà Ngài đã sắm sẵn đó là điều mắt chưa thấy, 귀로도 들은 일이 없고, tai chưa nghe, 마음으로도 전혀 생각한 일이 없는 것을 하나님이 예비해 두셨다는 và lòng người 것입니다. chưa nghĩ đến. 저는 어렸을 때에 꿈이 있었습니다. 소원이 있었어요. Khi mà tôi còn nhỏ thì tôi có một cái ước mơ như vậy. 가지고 싶은 것이 있었습니다. 가지고 싶은 거. Tôi muốn có một cái điều gì đó. 이 학생 한번 나와봐요. Xin mời cái bạn sinh viên đó có thể mời bạn đi, có thể lên đây giúp tôi được không ạ? Ông chỉ ai đấy cũng không thấy nữa. 앞에. 아이. Một đứa. 아이. Không, nhỏ hơn đi. 꼬마. Nhỏ hơn đi.
아, 이 아이가 지금 꼬마가 있는데 너 몇 살이지? Con mấy tuổi rồi? Con 11. 11살이랍니다. À 11 tuổi. 아, 그런데 이 11살만 할 때 제가 어렸을 때 교회를 다녔습니다. À, tôi thì dĩ nhiên là đi nhóm từ hồi còn nhỏ. 한국에는 그때 굉장히 가난했습니다. Quý vị biết là thời đó thì Hàn Quốc còn rất nghèo. 그런데 교회를 가면은 교회에서 과자를 나누어 주었습니다. Nên là khi có những cái đứa trẻ nhỏ tới hội thánh á, thì hội thánh sẽ thường phát những cái bánh kẹo. 아, 그래서 그 과자를 먹으려고 교회를 갔습니다. Nên là lúc đó tôi cũng muốn được ăn bánh kẹo nên tôi đã đi đến hội thánh. 내가 어렸을 때는 미국에서 선교사님들이 오셔가지고 교회에서 초콜릿을 나누어 주었습니다. Lúc đó thì tôi nghe được là cái chủ nhật tuần này thì có những giáo sĩ bên Mỹ sẽ về hội thánh và sẽ phát sô cô la. 아, 교회 가면 초콜릿을 먹을 수 있으니까 교회를 갔습니다. Bởi vì đến hội thánh thì có thể được ăn sô cô la mà, nên tôi đã đi đến hội thánh. 교회 가면 또 노래를 부를 수가 있었습니다. Và đến hội thánh thì cũng có thể hát. 아, 다른 곳에서는 노래를 부르는데 세상의 노래를 불렀습니다. Ở ngoài thế gian thì chỉ hát những cái bài nhạc ở ngoài thôi, nhưng mà tới hội thánh thì hát được những bài nhạc Chúa. 근데 그 노래들이 세상의 노래는 너무 슬펐습니다. Nhưng mà quý vị biết là thời đó còn nghèo mà, nên những cái bài hát ở ngoài lúc nào nó cũng mang cái giai điệu rất là buồn bã. 한국에서 부르는 노래가 있는데 Ở Hàn Quốc thì có một cái bài hát như vậy. 이렇게 노래를 부릅니다. Dạ, có một cái bài hát mà cái giai điệu nó như vậy đấy ạ. 근데 그 노래를 부르면 너무너무 슬픕니다. Mỗi lần mà tôi nghe cái bài đó tôi cảm thấy nó rất là buồn. 그런데 교회를 가서 노래를 부르면 Nhưng mà khi đến hội thánh mà được hát ở trong hội thánh á, 웃음이 있는 나라 헤이 헤이 이렇게 노래를 hát một 부릅니다. bài hát là hãy nở một nụ cười trên môi rồi hey hey. 할렐루야. 교회 가는 사람들을 이렇게 보니까 얼굴이 너무너무 웃음이 많았습니다. Nên là khi mà đến hội thánh thì nhiều người họ sẽ cảm thấy cái tâm trạng nó là vui hơn rất là nhiều. 그런데 한국 사람들은 잘 웃지 않았습니다. Quý vị biết là người Hàn Quốc thì họ cũng không có hay thường cười lúc đó. 그런데 교회 가면 사람들이 늘 이렇게 보고 웃었습니다. Nhưng mà khi mà vào trong hội thánh á, thì ai cũng nở một cái nụ cười rất là tươi và cười với nhau. 여러분 교회 올 때는 늘 웃으십시오. Nên là quý vị đến hội thánh là phải nở một nụ cười nha. 항상 웃고 교회로 오시기를 바랍니다. Tôi mong là quý vị sẽ đến với hội thánh với một nụ cười thật tươi ạ. 같이 부부간에 올 때도 같이 웃으면서 교회로 오십시오. Và dĩ nhiên khi chúng ta có những cái sự buồn bã cũng vậy, chúng ta cũng hãy đến hội thánh thì chúng ta cũng sẽ đồng cảm chung với nhau, sẽ khóc chung với nhau. 이 앞에 내가 들어오는데 옥수수 가게가 많이 있었습니다. 옥수수. 이 앞에 들어오는데 옥수수. Khi mà tôi vào đây thì tôi thấy là phía trước bán rất là nhiều bắp. 그 옥수수 가게 그 가게에 있는 그 주인이 교회에 사람들이 들어가는 것이 보입니다. Thì những cái người mà bán bắp đó họ sẽ thấy chúng ta là những người vào trong hội thánh, đi hội thánh. 부부가 같이 교회를 이렇게 들어가면은 그 부부가 함께 이렇게 웃고 가면은 그걸 유심히 쳐다보게 됩니다. Ví dụ khi quý vị mà nắm tay với vợ chồng mình bước vào trong hội thánh mà vừa đi vừa cười tươi như vậy á, thì những cái người ở ngoài họ sẽ thấy. 그런데 두 부부가 교회를 이렇게 들어가면서 이렇게 하고 인상을 쓰고 들어갑니다. Nhưng mà cũng có những cặp vợ chồng khác vào hội thánh nhưng mà cái mặt nó rất là nhăn nhúm. 그러면 그 사람을 보면 교회 가고 싶겠습니까? 안 가고 싶겠습니까? Vậy nếu như một cái mặt chúng ta mà nhăn nhúm như vậy á, thì người ta có muốn đi hội thánh hay không? 할렐루야. 그런데 이만한 때에 제가 교회를 다녔는데 Rồi quay lại khi mà tôi còn nhỏ cỡ này á, thì tôi đi nhóm. 이때 이제 교회를 다니는데 교회에 다니는 사람들은 남자들이 전부 다 이렇게 양복을 입고 교회를 다녔습니다. Và lúc đó thì những người nam đến hội thánh thì thường sẽ mặc đồ tây. 그래서 저도 교회 다니면서 저렇게 양복을 입고 다니면 너무 좋겠다. 이렇게 Kiểu mặc 생각했습니다. vest đồ đó. Nên là lúc đó thì tôi nhìn những cái người mặc bộ vest thì tôi thấy là tôi mong là sau này tôi cũng có cơ hội được mặc cái áo vest vào người. 이만할 때 어렸을 때 제가 이렇게 저 들판에서 어떤 학교 선생님 부부를 보게 되었습니다. Và lúc đó thì tôi nhìn thấy một cái cặp vợ chồng thầy cô đó. 옷을 깨끗하게 입고 이 두 부부가 들판을 걸어서 교회를 가는데 Cả hai vợ chồng thì mặc đồ rất là chỉnh chu và người chồng thì mặc đồ vest rất là đẹp bước vào trong hội thánh. 이렇게 딱
딱 잡고 tay thì quàng tay nhau như vậy đi vào. 이렇게 걸으면서 Vừa đi 막 이렇게 웃으면서 갔습니다. vừa đi vừa cười nha bé con. 나는 그걸 보고 너무나 그림 같았습니다. Tôi rất là nhớ những cái gương mặt ấy. 그래서 제가 이제 나중에 교회를 가면은 저렇게 양복을 입고 교회를 가는 것이 제 소원이었습니다. Nên là cái ước mơ của tôi mỗi lần mà đến hội thánh đó là được mặc đồ vest đi nhóm. 그리고 부부가 같이 가서 교회에 앉아서 같이 예배를 드리는 거 이게 소원이었습니다. Và tôi cũng ước mong là tôi cũng có một cái người để dắt tay đến hội thánh và cùng nhóm. 나중에 제가 미국을 가보니까 Và sau đó thì tôi có cơ hội được đi Mỹ nhưng mà rất là lâu rồi. 저 유럽을 가보니까 Khi mà tôi đi Mỹ, 사람들이 전부 다 사람을 보면 웃었습니다. tôi thấy là họ rất là gọi là vui vẻ với nhau, họ nhìn nhau và họ cười. 공원에서도 사람을 보면 하이 하고 웃었습니다. Ngay cả ở ngoài thì họ cũng chào nhau rất là thân thiện, họ hai và họ cười. 근데 한국 사람들은 그걸 보고 하이 그러면 미쳤나 이렇게 생각을 합니다. Nhưng mà tôi là người Hàn Quốc mà ở Hàn Quốc ở thời điểm đó mà gặp nhau mà hai và cười như vậy á thì người ta sẽ nghĩ mình bị điên rồi. 여러분 제가 여기에 서가지고 여러분 하이 그러면 여러분 저놈 미쳤나 그렇게 말씀을 하겠습니까? Quý vị có vậy không? Lỡ mà tôi đến đây tôi nhìn quý vị tôi cười cái tôi hai cái quý vị nghĩ sao? 아니면 좋습니까? 할렐루야. 그러니까 우리는 교회를 다니면서 이렇게 저는 그렇게 하고 싶었는데 이 아이도 보니까요 여기서 설교를 듣는데 열심히 듣습니다. Và tôi cũng giống như đứa trẻ này và trong hội thánh thì rất là nghiêm chỉnh là ngồi và lắng nghe lời giảng. 설교를 이렇게 열심히 듣는데 아주 인상을 이렇게 쓰고 듣습니다. Và cuối cùng nghe giảng thì tôi bắt đầu nhắm nghiền hai con mắt lại. 그래서 이 아이를 불러낸 겁니다. Bởi vì tôi thấy nó nhắm mắt lại nên là tôi mới kêu nó lên đấy. 너 앞으로 교회 다닐 때는 이렇게 하지 말고 이렇게 웃으면서 교회를 다녀라. Nên là quý vị đến hội thánh quý vị nhớ cười tươi, đừng nhăn nhúm nha quý vị, đừng nhắm mắt trong giờ ngủ luôn. 그렇게 할 수 있겠지? Được không con? 이 아이가 그렇게 할 수 있겠다고 그럽니다. Bởi vì đứa trẻ này bảo là nó sẽ làm được điều đó. 그래서 제가 돈을 하나 주려고 그래요. Nên là tôi định lì xì cho một ít. 웃어봐. Cười đi con, cười lên con, cười lên. 할렐루야. 이 아이는 축복을 받았을까요? 안 받았을까요? Vậy quý vị nghĩ là đứa trẻ này có được phước chưa? 그 사람을 만나면 복을 받아야 됩니다. Làm sao để gặp nhau là phải được phước. 웃는 사람을 보면 복이 옵니다. Cái người nào mà hay cười ấy, thì sẽ được nhiều phước hơn. 그래서 교회에서 누구를 만나든지 여러분은 웃으세요. Nên là vào trong cái hội thánh mà không khí của hội thánh mà chúng ta phải nở một nụ cười. 나를 통해서 축복을 받으라고 그렇게 하면서 웃으세요. Cười và nghĩ rằng là nhiều người khác gặp mình thì họ cũng sẽ được phước, nên là hãy vui vẻ, hãy tươi tắn. 그러면서 나는 열심으로 어린 시절부터 교회를 다녔습니다. Vậy thì tôi là một người đi nhóm rất là chăm chỉ từ nhỏ rồi. 어렸을 때 저는 자전거를 가지고 싶었습니다. Lúc nhỏ thì tôi rất mong muốn là mình có một chiếc xe đạp. 옛날엔 자전거가 없었습니다. Bởi vì thời đó vẫn chưa có một cái xe đạp dành cho tầng lớp của chúng tôi. 제가 승용차를 가지고 살 줄은 상상도 못했습니다. Tôi đâu có tưởng tượng được là sau này mình được đi những chiếc xe 4 bánh xe hơi đâu. 내가 비행기를 탄다는 것은 상상을 못했습니다. Vậy tôi cũng không tưởng tượng được là mình sẽ có cơ hội để đi máy bay. 근데 하나님은 나를 위해서 준비해 주셨습니다. Nhưng mà tôi biết là Chúa đã chuẩn bị và sắm sẵn cho 예비해 tôi. 주셨습니다. Ngài đã sắm sẵn cho tôi mọi điều. 여러분과 여러분의 자녀에게도 그런 축복을 준비하고 계시는 걸 믿습니까? Quý vị có tin là Chúa cũng là đấng đã sắm sẵn cho quý vị và con cái quý vị không? 하나님께 영광 돌리십시다. Mọi vinh hiển thuộc về Đức Chúa Trời của chúng ta. 저는 비행기를 많이 탔습니다. Quý vị biết là cho đến hiện tại thì tôi đi máy bay rất là nhiều lần rồi, không đếm được. 미국에도 50번을 더 갔습니다. Tôi đi Mỹ là hơn 50 lần rồi. 일본도 한 150번을 더 갔습니다. Tôi đi Nhật thì cũng hơn 150 lần rồi. 전 세계를 제가 한 120 나라를 다녔습니다. Và tôi đi được hơn 120 quốc gia trên thế giới rồi. 나는 어린 시절에 이것은 눈으로도 본 일이었고 귀로도 들은 일이었고 마음으로도 전혀 생각지 아니했습니다. Vậy thì quý vị thấy được là cái điều mà tôi ước tôi được đi máy bay á, trên hiện tại Chúa đã làm, tất cả tôi thấy. Nhưng mà lúc nhỏ thì tôi
đâu thể nhìn thấy bằng mắt được, tai không nghe được và lòng tôi cũng không dám nghĩ đến, nhưng mà Chúa đã cho tôi làm được điều đó. 여러분의 자녀들을 위해서도 하나님께서 그와 같은 것을 예비하고 계시는 것을 믿으십시오. Nên là quý vị hãy tin đi, tin là Chúa là đấng sẽ sắm sẵn những điều vượt quá mọi sự suy tưởng của chúng ta. 할렐루야. 한국에 가면은 유명한 대학교가 있습니다. Khi mà chúng ta đến Hàn Quốc á, thì sẽ có một cái trường đại học rất là danh tiếng và nổi tiếng, 연세대학교라는 대학교가 gọi là 있습니다. trường đại học Yonsei. 외국에 있는 많은 사람들이 거기 가서 한국어를 배우기 위해서 그 연세대학교 가서 연수를 합니다. Có rất là nhiều du học sinh muốn đến Hàn Quốc để học á, thì họ sẽ thường chọn trường Yonsei để học. 그런데 그 연세대학교를 미국에 계시는 선교사님들이 그 학교를 세워주었습니다. Nhưng mà trường đại học Yonsei á, là do một cái giáo sĩ người Mỹ đã xây dựng giúp Hàn Quốc. 근데 거기에 그 선교사님에게 그 선교사님하고 같이 이렇게 교회를 돌보던 한 그 종을 치는 사람이 있었습니다. 종 치는 사람. 교회 종 땡그랑땡하는 종을 치는 사람. Và ở Mỹ thì cũng có một cái người chịu trách nhiệm á là hay rung cái chuông của nhà thờ á. 이 사람은 자기가 가지고 있는 재산이 좀 있었습니다. Và thì cái tài sản của người này 땅이 좀 있었는데 thì có một chút đất, ít đất. 교회를 세울 때 그 땅을 하나님께 바쳤습니다. Và khi mà hội thánh nói là hội thánh muốn xây dựng một cái hội thánh mới, thì người này đã dâng cái miếng đất của mình cho hội thánh. 선교사님이 그 땅을 이렇게 받아가지고 마음속에서 마음에 큰 부담이 생겼습니다. Và cái người giáo sĩ này cũng cảm thấy là hơi gánh nặng một chút, bởi vì có người dâng miếng đất cho mình mà. 당신의 소원이 뭐냐 이렇게 물었습니다. Xong rồi ông hỏi là cái ước muốn của ông là gì? 제 소원은 우리 아들이 하나가 있는데 이 아들을 좀 공부를 시키고 싶습니다 하고 이야기를 했습니다. Và người này mới nói là tôi có một đứa con thì tôi muốn cho nó được đi học cho nó đàng hoàng. 그래서 그 아들을 갖다가 미국으로 유학을 시켜주었습니다. 선교사님이. Và cái vị giáo sĩ người Mỹ đó đã giúp đỡ cho con trai của người này đi qua bên Mỹ để được du học. 그 아들은 열심히 공부를 해가지고 Và đứa con trai đó học cũng rất là chăm chỉ. 한국으로 돌아왔습니다. Và sau khi nó học rồi nó tốt nghiệp và quay trở lại Hàn Quốc. 그 연세대학교의 교수가 됐습니다. Và nó trở thành giáo sư của trường đại học Yonsei. 그 연세대학교의 총장이 됐습니다. Và trở thành hiệu trưởng của trường đại học Yonsei luôn. 그 아버지가 생각할 때 하나님이 자기를 위해서 예비하신 것은 눈으로 본 일도 없고 귀로도 들은 일이 없고 마음으로도 전혀 생각지 아니한 것을 하나님은 예비해 두셨던 것입니다. Vậy thì cái tài sản mà người kia có chỉ là một miếng đất nhỏ thôi, nhưng mà sẵn sàng dâng cho Chúa. Nhưng mà cái điều Chúa sắm sẵn cho con cái của ông là điều mà ông mắt không thấy, mà tai chưa nghe và lòng ông cũng chưa nghĩ đến. 오늘 여러분들은 확신을 가지십시오. Nên là lần này tôi mong là quý vị phải có một cái sự chắc chắn và xác quyết. 오늘 여러분들은 믿음을 가지십시오. Quý vị hãy có đức tin nơi Chúa. 하나님이 나를 사랑하신다는 것을 믿으십시오. Quý vị cũng phải tin là Chúa rất là yêu quý vị. 하나님이 나를 위해서 좋은 것을 예비해 두신 것을 믿으십시오. Và cũng phải tin là Chúa là đấng sắm sẵn mọi điều tốt nhất cho chúng ta. 할렐루야. Amen. 하나님은 아브라함을 위해서 준비해 두셨습니다. Và thì chúng ta thấy Đức Chúa Trời đã sắm sẵn mọi điều cho Abraham. 이삭을 위해서 준비해 두셨습니다. Cũng sắm sẵn mọi điều cho Isaac. 야곱을 위해서 준비해 Và 두셨습니다. cũng đã sắm sẵn cho Jacob. 무엇을 준비해 두었을까요? Vậy thì chúng ta thấy là Đức Chúa Trời Ngài đã sắm sẵn điều gì đây ạ? 하나님은 아브라함을 위해서 가나안 땅을 준비해 두었던 것입니다. Vậy thì Ngài đã sắm sẵn Canaan dành cho Abraham. 무엇을 준비해 놓았다고요? Ngài đã sắm sẵn điều gì ạ? 가나안 땅을 준비해 Ngài đã sắm 두셨습니다. sẵn vùng đất Canaan dành cho ông. 할렐루야. 가나안 땅을 준비해 두셨어요. Ngài đã sắm sẵn một vùng đất Canaan. 하나님이 아브라함을 불러가지고 내가 너를 위해서 준비해 두었다, 예비해 두었다 말씀을 하시면서 가나안 땅을 준비해 두었던 것입니다. Khi mà Ngài phán với Abraham là Ngài sẽ ban phước cho ông, Ngài sẽ sắm sẵn mọi điều cho ông, thì đồng thời Ngài đã sắm sẵn một vùng đất Canaan cho ông rồi. 어떤 사람은 이스라엘 백성들이 애굽에서 사는 사람들이 있었습니다. Mình biết là ở trong vòng Israel thì nhiều người họ đã từng sinh sống ở tại Ai Cập. 어떤 사람들은 애굽에서 나와가지고
광야에서 사는 사람이 있습니다. Rồi tiếp đến là họ ra khỏi Ai Cập, họ sống ở trong đồng vắng. 어떤 사람은 그 광야를 벗어나 가지고 가나안 땅에서 사는 사람이 있습니다. Và họ đã rời khỏi đồng vắng và tiến vào Canaan. 첫째는 애굽에서 사는 사람. Thứ nhất là những người sống ở tại Ai Cập. 두 번째는 광야에서 사는 사람. Thứ hai là những người đã sống tại đồng vắng. 세 번째는 가나안 땅에서 사는 Và 사람입니다. thứ ba là những người sống ở Canaan. 자, 여러분은 지금 어디에서 살고 있을까요? Vậy thì tôi muốn hỏi là quý vị đang sống ở đâu ạ? 나는 지금 어디에서 살고 있습니까? Quý vị đang sống ở đâu ạ? Canaan. 그래서 여러분들에게 이번 며칠 동안 말씀을 전할 때에 여러분은 다 같이 가나안 땅의 축복을 받기를 주 예수님의 이름으로 축원합니다. Lỡ như quý vị chưa vào Canaan thì tôi mong là thông qua tuần này chúng ta lắng nghe lời Chúa, chúng ta xác định đức tin của mình thì chúng ta tất cả sẽ đều bước vào trong Canaan. 할렐루야. Amen. 여러분의 자녀들이 가나안 땅의 복을 받기를 원합니다. Quý vị và con cái quý vị hãy cùng nhau tiến vào Canaan ạ. 아멘. 자, 그렇게 되기를 원하는 사람은 두 손 들고 아멘. Ai muốn là mình sẽ vào Canaan giơ tay vào amen thật lớn ạ. Amen. 할렐루야. 아멘. 어떤 사람은 애굽에서 사는 사람이 있고 Có người thì đang còn lại ở Ai Cập. 어떤 사람은 광야에서 사는 사람이 있고 Có người thì vẫn vòng vòng ở trong đồng vắng. 어떤 사람은 가나안 땅에서 사는 사람이 있습니다. Nhưng có những người đã tiến vào Canaan và đã sống ở tại Canaan. 나와 내 가정은 애굽일까요? 광야일까요? 가나안 땅일까요? Nên là mình phải xem lại chúng ta và gia đình của mình đang ở Ai Cập, ở đồng vắng hay là đã ở trong Canaan rồi. 자, 가나안 땅에서 살면 Nếu chúng ta đang sống trong Canaan, 제 말을 잘 들으십시오. quý vị hãy nghe kỹ lời này của tôi. 가나안 땅에서 살면 Nếu quý vị đã sống ở trong Canaan 그 땅에는 젖과 꿀이 흐른다고 했습니다. thì quý vị phải biết rằng đó là vùng đất đượm sữa và mật. 가나안 땅에서 살면은 젖과 꿀이 흐른다. Vùng đất đượm sữa và mật. 여러분, 뭐가 흐른다고요? Vùng đất có gì ạ? Chọt qua cùi đi. 젖과 꿀이 흘러요. 자, 어떤 사람은 애굽에서 사는 사람이 있고 광야에서 사는 사람이 있고 가나안 땅에서 사는 사람이 있는데 Vậy thì mình có ba kiểu người ha, ở Ai Cập, ở đồng vắng và ở Canaan. 오늘날에도 어떤 사람은 가나안 땅에서 사는 사람이 있다는 거예요. 그 가나안 땅이 뭐냐? 이걸 제가 오늘 말씀을 드리려고 하는 것입니다. Vậy chúng ta ngày nay cũng vậy ha, có những người sẽ ở nhiều nơi khác nhau, nhưng mà chúng ta phải biết rằng Canaan là một vùng đất như thế nào. 여러분들이 예수 안에서 살면 Nếu thật sự chúng ta sống ở trong Chúa Giêsu, 다시 예수 안에서 살면 nếu chúng ta sống ở trong Chúa Giêsu, 여러분들은 하나님이 준비해 주신 가나안 땅에 사는 축복을 받을 수 있다는 것입니다. thì quý vị sẽ nhận lãnh ơn phước, đó là ơn phước chúng ta có thể tiến vào vùng đất Canaan, là vùng đất mà Ngài đã sắm sẵn cho chúng ta. 여러분 예수님 안에서 살면은 젖과 꿀이 흘러 넘칩니다. Khi chúng ta đã sống ở trong Chúa Giêsu rồi thì vùng đất được sắm sẵn cho chúng ta là một vùng đất đượm sữa và mật. 내가 교회 안에서 살면 그 교회를 통해서 하나님은 내게 뭘 주시느냐? 젖과 꿀이 흐르게 하신다는 거예요. Và cũng tương tự như vậy, khi chúng ta ở trong hội thánh của Ngài thì Ngài cũng sẽ sắm sẵn cho chúng ta một vùng đất Canaan đượm sữa và mật. 아이고 목사님, 제가 교회를 그렇게 많이 다녀도 우리 교회 사모님이 꿀 한 병 안 줍디다. Có nhiều người họ than vãn là mục sư ơi, tôi đi nhóm cũng rất là nhiều rồi nhưng mà tôi thấy vợ tôi với lại bà mục sư là chưa giống sữa và mật lắm. 무슨 교회 안에서 살면 꿀이 나와요. Tôi thấy đi nhóm có mật gì đâu. 근데 여러분과 제가 교회를 다니면서 신앙생활 하면은 내게 막 꿀이 나옵니다. 꿀이 나와.
Quý vị, không phải là trong đời sữa và mật đến từ nơi nào cả, nhưng mà trong đời sống quý vị, trong tấm lòng quý vị phải là một cái tấm lòng đượm sữa và mật trước rồi. 여러분 교회 와서 이렇게 말씀을 들으면 달아요, 안 달아요? Quý vị thấy là khi mà chúng ta đến với hội thánh Chúa, chúng ta nghe lời của Ngài, thì lời Chúa có ngọt ngào chúng ta không ạ? 달아요. 어떤 사람들은 교회 와서 전준환 목사님의 설교 말씀을 들으면은 막 꿀처럼 단 사람이 있어요. Có rất nhiều người như vậy, khi mà nghe cái lời giảng và chia sẻ của tôi là mục sư John Chu Nam á, thì họ đón nhận giống như là một cái dòng mật rất là ngọt ngào cho đời sống của họ. 어떤 사람은 교회 와서 막 찬송을 부르면은요, Rồi có nhiều người họ đến hội thánh họ hát thờ phượng Chúa, 막 꿀처럼 막 단 사람들이 있어요. họ cảm thấy mối liên hệ của họ với Chúa nó rất là ngọt ngào. 어떤 사람 막 기도를 하면은요, Có nhiều người họ cầu nguyện, 막 젖과 꿀이 흐르는 것처럼 막 기쁨이 막 충만한 사람이 있습니다. và khi họ cầu nguyện rồi họ cảm nhận được cái niềm vui, sự bình an, một cái sự rất là thân mật với Chúa. 제가 어린 시절에 성경을 읽었는데, Từ lúc nhỏ thì tôi đã chăm đọc Kinh Thánh rồi. 내가 어린 시절에 이렇게 그 기도를 했는데, Từ lúc nhỏ thì tôi cũng rất là hay cầu nguyện. 지금도 일어나서 기도를 하는데, Tôi vẫn giữ thói quen khi mà sớm thức dậy tôi sẽ cầu nguyện với Chúa. 새벽 5시가 되면 일어나서 기도를 합니다. Sáng sớm rồi lúc 5 giờ thì tôi đã thức dậy để cầu nguyện. 2시간 동안에 엎드려서 기도합니다. Tôi quỳ gối và tôi cầu nguyện với Chúa suốt 2 tiếng đồng hồ. 그렇게 기도하다가 보면은 얼마나 기쁨이 충만한지 몰라요. Và khi tôi cầu nguyện với Chúa nhiều như vậy rồi thì tôi cảm thấy là lòng tôi rất vui không thể nào diễn tả được. 여러분도 기도하면 즐겁습니까? Quý vị có cảm thấy vui khi mình được cầu nguyện với Chúa không ạ? 여러분도 말씀을 듣거나 읽으면 기쁨이 Quý vị có 충만합니까? thấy vui khi mà mình được lắng nghe lời Chúa không ạ? 할렐루야! Amen. 우리가 예수님 안에서 살면, 교회 안에서 살면 Miễn là chúng ta sống ở trong Chúa Giêsu, sống ở trong hội thánh của Ngài, 젖과 꿀이 흐른다는 thì trong 것입니다. lòng chúng ta sẽ chảy tràn sữa và mật. 할렐루야! Amen. 이 교회 안에서 이렇게 여러분들이 이렇게 말씀을 이렇게 들을 때 여러분의 마음에 기쁨이 충만하기를 원합니다. Tôi mong là chúng ta sẽ tràn đầy niềm vui khi mà chúng ta lắng nghe lời của Ngài. 그 가나안 땅에서 살면 하나님께서 우리한테 1000배나 복을 주신다는 겁니다. Và khi mà chúng ta đã sống ở trong Ca-na-an rồi, là vùng đất mà Ngài đã sắm sẵn rồi, thì Ngài ban phước cho chúng ta gấp trăm gấp bội lần nữa. 지금보다는 1000배의 축복을 주신다는 Và chúc 것입니다. phước cho chúng ta hơn gấp ngàn lần nữa. 예수 안에서 살면 지금보다는 1000배의 축복을 주신다는 Nếu ta 것입니다. sống ở trong Chúa Giêsu thì ơn phước của Ngài sẽ cho chúng ta gấp ngàn lần nữa. 제가 외국에를 처음 나가봤습니다. Ban đầu khi mà tôi mới được đi nước ngoài á, 34살이 됐을 때 비행기를 처음 탔습니다. 34살이 될 때 비행기를 처음 탔어요. lúc đó thì tôi 34 tuổi thì tôi bắt đầu được đi ra nước ngoài. 저기 저거 네덜란드라는 나라를 갔습니다. Netherlands. Tôi đi đến Netherlands. 네덜란드. Netherlands. 화란. Hà Lan. 어. Con lát chưa kịp. Dạ tôi đi đến Hà Lan. 그 나라를 가서 유럽을 처음 보게 되었습니다. Đó là lần đầu tiên mà tôi thấy châu Âu nó như thế nào ấy. 그런데 그 유럽을 보니까 과거에 예수를 잘 믿던 나라들입니다. Nên là khi mà tôi thấy rồi thì tôi nghĩ rằng đất nước này là một đất nước thờ phượng Chúa. 그런데 그 나라들을 다 보니까 정말 잘 살더라고요. Tôi nhìn thấy tôi có nghĩ là mọi người có một cái mức sống rất là cao, rất là tốt. 근데 우리는 아시아에서 살았습니다. Nhưng mà tôi là một người sống ở tại châu Á. 우리 한국을 봐도 그렇고, Khi mà tôi nhìn Hàn Quốc của tôi 중국을 봐도 그렇고, nhìn thấy Trung Quốc, 베트남을 봐도 그렇고, nhìn thấy Việt Nam, 캄보디아나 라오스를 봐도 그렇고, rồi Lào, Campuchia. 그 동남아시아를 이렇게 다니면서 보니까 사람들이 너무너무 가난하게 살았습니다. Nhưng mà tôi lại thấy là những người châu Á của chúng ta sống một đời sống nó hơi nghèo nàn một chút. 제가 보니까요, 아주 못 사는 나라가 있어요. Và trong mắt của tôi có một đất nước mà gọi là nó nghèo mà không đáng sống. 그런데 그 나라들은 어떤 나라냐? 그러면은 미신을 섬기는 나라입니다. Là đất nước mà thờ thần tượng nhiều ấy, thì tôi nghĩ là đất nước đó là đất nước nghèo và không đáng sống. 막 나무를 섬기고, Thờ cái cây, 뱀한테 가서 절을 하고, rồi gặp cái gì ở ngoài đường cũng lạy, 바위한테 가서 절을 하고, thấy cái trái cây cũng quỳ lại. 한국에 가면 큰 고목나무가 있습니다.
Ở Hàn Quốc thì có những cái cây cổ thụ rất là lớn. 근데 이 나무가 오래되면은 그 속이 텅텅 빕니다. Bắt đầu là một khi cái cây này mà nó lớn, mà nó già, cao tuổi rồi đó, là bắt đầu là người ta tới người ta lại rồi. 왜 그렇게 빌까요? Rồi, có cái gì trong đó mà phải quỳ lạy mà phải cầu nguyện à? 아주머니들이 와가지고 그 고목나무 밑에서 비나이다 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 애기 하나만 주세요 애기 하나만 주세요 그렇게 이야기를 합니다. Lúc nhỏ thì tôi thấy các bà già đi đến cái cây cổ thụ đó cứ quỳ lại cái xin cho tôi một đứa con, xin cho tôi một đứa con. 고목나무가 아기를 줄 수 있어요 없어요? Cái cây cổ thụ đó có thể cho bạn một đứa con được không? 있어요 없어요? Được hay không ạ? 한국에 가면은 큰 돌이 있습니다. Rồi ở Hàn Quốc có những cái tảng đá rất là lớn nữa. 어떤 아주머니가 제가 대학을 다닐 때 그 돌 밑에다가 큰 이렇게 감도 갖다 놓고 사과도 갖다 놓고 바나나도 갖다 놓고 과일을 갖다가 놓고 거기서 빌고 있었습니다. Và cái thời mà tôi đang học đại học thì tôi thấy có một cái bà lão đó, bà đem trái cây hồng, cam, quýt đủ thứ hết đem lại để trước cái hòn đá lớn đó, rồi bà quỳ xuống bà cầu xin. 그런데 이 사람이 잠깐 간 사이에 지금 저 밑으로 내려간 사이에 Lúc đó thì tôi đang đi xuống, đi hướng ngược lại thì phải. 내가 너무 친구들하고 배가 고파가지고 Lúc đó thì tôi với những đứa bạn của tôi thì cảm thấy hơi đói bụng một chút. 그걸 갖다가 그냥 먹어버렸습니다. Rồi chúng tôi đã lấy cái trái cây mà bà để trước cái hòn đá đó, chúng tôi ăn mất. 그랬더니 그 아줌마가 올라와가지고 막 욕을 했습니다. Cái lúc đó thì bà quay lại, bà đi đâu đó bà quay lại, bà thấy chúng tôi ăn trái cây, ôi bà chửi quá chừng chửi. 아직 내가 제사를 아직 안 지냈는데 누가 갖다가 먹어버린 것입니다. Bà nói bà xin mà vẫn chưa được cái gì hết, tài sản chưa có được miếng nào hết mà sao lấy ăn hết của bà. 이렇게 아시아에는 보니까요, 아프리카나 이런 나라를 가보니까 전부 그렇게 미신을 섬기는 나라들이 많습니다. Thế nên mình thấy là đặc biệt là ở những đất nước châu Á hay là ở châu Phi mình thấy là họ thờ thần tượng rất là nghiêm trọng. 그 나라들은 너무나 다 가난했습니다. Nên mình thấy có một điểm chung là khi mà thờ thần tượng rồi thì đất nước nó rất là nghèo. 두 번째로 가난한 나라 있습니다. Và tôi thấy tiếp theo một cái đất nước nghèo thứ hai. 불교를 믿는 나라는 다 가난합니다. Yeah. 불교. Là những đất nước vô thần. Đạo Phật. 하여간 너무너무 가난해요. 불교 믿는 나라는. Tiếp theo là những đất nước mà tin vào Phật giáo. 그런데 세 번째로 가난한 나라가 있습니다. Và đất nước nghèo thứ ba 이슬람교를 믿는 나라입니다. là Hồi giáo, là những đất nước mà có số lượng tín hữu Hồi giáo đông. 그런데 다니면서 보니까 Và tôi có đi nhiều nước trên thế giới như vậy. 이 가나안 땅에 축복을 받은 사람들이 있어요. Cũng có những đất nước mà họ sống một mức sống rất là cao và tốt, giống như là họ đang sống ở trong Canaan. 그 나라들은 다 예수를 잘 믿는 나라였습니다. Thì đó là một đất nước mà họ tin Chúa. 여러분 그렇게 믿으세요? Quý vị có nghĩ vậy không ạ? 아멘. 저는 예수를 믿고 나서 큰 하나님의 축복을 받았습니다. Bản thân tôi cũng kinh nghiệm được khi mà tôi tin Chúa, tôi cũng nhận được ơn phước rất là nhiều. 하나님이 나에게 복을 주었는데 우리에게 어떤 복을 줬느냐? 1000배의 복을 주었습니다. Tôi thấy là ơn phước Ngài ban cho tôi gấp ngàn lần. 우리 대한민국이 아주 가난한 나라였습니다. Lúc đó chúng ta biết là Hàn Quốc rất là nghèo. 그렇게 우상을 섬기는 나라였어요. Là một đất nước cũng đã thờ thần tượng. 그런데 어느 날 우리가 예수 믿기 시작했습니다. Rồi tới một ngày nào đó các giáo sĩ đến và chúng tôi mới bắt đầu tin Chúa. 여러분들은 한국에 와서 보셨지만은 Nếu mà quý vị đến Hàn Quốc vào thời điểm đó quý vị sẽ thấy 한국에는 동네마다 모든 동네가 다 교회가 있습니다. hiện tại bây giờ quý vị cứ đi đến mỗi làng, mỗi ngóc ngách thì mọi nơi đều có hội thánh. 산골에도 교회가 있고 Cứ cách 3 nhà là có một hội thánh. 도시에도 교회가 있고 Đi đến thành phố cũng có hội thánh, vào vùng nông thôn cũng có hội thánh. 서울의 남산에 올라가서 보면은 Khi quý vị mà lên khu vực núi Nam San của Hàn Quốc ở 온 Seoul, 도시가 밤에는 십자가로 꽉 차 있습니다. khi mà lên núi chúng ta nhìn xuống vào ban đêm chúng ta sẽ thấy là các hình thập tự giá ở trên các hội thánh nó sáng lên. 할렐루야. 우리나라는 굉장히 가난한 나라였습니다. Nhưng mà đất nước chúng tôi ban đầu cũng là một đất nước rất nghèo. 여러분 우리나라에 오면은 장충체육관이라는 곳이 큰 체육관이 하나 있습니다. Ở Hàn Quốc thì sẽ có một cái sân vận động lớn. 우리나라가 너무 가난할 때 Lúc mà đất nước chúng tôi còn nghèo ấy,
필리핀 사람들이 우리나라에다가 그 체육관을 지어주었습니다. Lúc đó thì là người Philippines đến để hỗ trợ chúng tôi xây dựng một cái sân vận động. 필리핀 나라는 우리보다 훨씬 잘 사는 나라였습니다. Lúc đó thì Philippines đối với Hàn Quốc á, thì là một đất nước đáng sống hơn và giàu có hơn. 그런데 하나님께서 이 가나안 땅에 축복을 주시는데 여러분 예수 안에서 살면 하나님께서 이 가나안 땅에 복을 주신다는 것입니다. Nhưng mà chúng ta phải biết rằng là khi chúng ta ở trong Ngài, ở trong hội thánh của Ngài thì ơn phước của Canaan mới được ban cho chúng ta. 여러분 일을 많이 한다고 잘 사는 게 아닙니다. Quý vị làm việc chăm chỉ cực nhọc không có chắc là quý vị sẽ có một đời sống tốt đâu. 복은 하나님이 주시는 것입니다. Chúng ta phải biết rằng ơn phước là điều mà Đức Chúa Trời ban cho. 축복은 하나님이 주시는 거예요. Cái sự ban phước là thuộc về Đức Chúa Trời. 그렇게 여러분 믿으십니까? Quý vị có tin điều này không ạ? 그래서 여러분들은 여러분의 자녀들에게 항상 머리에다가 손을 얹고 축복해 주시기를 바랍니다. Nên là tôi mong là chúng ta cứ hay đặt tay lên con cái của mình đi, đặt tay cầu nguyện cho chúng, chúc phước cho chúng. 하나님 우리 아이에게 축복해 주십시오. Chúa ơi, xin Ngài ban phước cho con của con. 자, 이 아이 한번 또 나와 보세요. Con ơi, xin mời con lên đây lại đi. 네. Tờ nữa là được. 나는 우리 아이들 셋이 있었는데 이 세 명의 아이들에게 늘 이렇게 축복을 주었습니다. Tôi thì có 3 đứa con, quý vị biết đó. Mỗi buổi sáng thức dậy sớm mà tôi sẽ đặt tay chúc phước cho nó. Lên đây đi con, không sao con. 이리 와봐요. Lên đi. 야, Lên đây. 이거 올라가요? 여러분 교회 오면은 이런 아이들이 축복을 받아야 됩니다. Những đứa trẻ này cũng vậy, bây giờ tới hội thánh á, quý vị cũng hãy đặt tay chúc phước cho chúng đi. 아멘. 그래서 저는 교회 가면은 아이들을 볼 때마다 늘 이렇게 축복 기도를 합니다. Tôi cũng vậy, khi mà tôi vào hội thánh mà tôi thấy những đứa trẻ nào tôi hay chúc phước cho chúng lắm. 하나님 복을 주세요. Xin Chúa ban phước cho con này. 하나님 복을 주세요. Xin Chúa đồng hành cùng con này. 하나님 축복을 주세요. Xin Chúa ban phước của Ngài, đổ đầy ơn của Ngài trên con này. 할렐루야. 아멘. 자 이제 가서 앉아봐요. Về lại ngồi lại đi con. 아 저 애가 들어가면서 왜 나는 돈을 안 주지 그러네요. Chắc nó nghĩ là lên đây sẽ được một tờ nữa nhưng mà tôi đã không cho. 이리 와봐 다시 와봐. Thôi lên đây lại con ơi, con lên đây lại. Lên lại con. 올라가봐요. Lên lại đi con. 이 애가 들어가면서 나한테 그러는 거예요. 지금 왜 나한테는 형은 돈을 주고 나한테는 돈을 안 주지 그러는 거예요. Tôi nghĩ là nó sẽ nghĩ trong đầu là tại sao cho tiền anh kia mà không cho tiền con. 감사합니다고. 자, 우리 아이를 향해서 여러분 오른손을 들고 축복해 주세요. 복 Bây giờ 받아라 quý vị hướng 이렇게. tay về đứa trẻ, quý vị chúc phước cho đứa trẻ đi ạ. Đứa trẻ lúc nãy đó. 할렐루야. Amen. 여러분의 자녀를 위해서 하나님 아버지요 가나안 땅에 복을 주십시오. 이렇게 축복하라는 것입니다. Nên là tôi khuyên quý vị hãy chúc phước cho con của mình để đòi ơn phước mà Ngài đã ban cho Canaan thì Ngài cũng sẽ ban cho con của mình. 옛날에 우리 어머니들은 그렇게 가르쳤습니다. Những cái bà mẹ ở Hàn Quốc cũng hay như vậy. 집에서 맛있는 음식을 하면은 Khi mà những người mẹ nấu những cái bữa ăn ngon trong gia đình, 그러면 엄마가 아이를 부릅니다. những người mẹ sẽ gọi con của mình lại. 애야 이리 와라. Các con ơi lại đây. 이거 갖다가 목사님께 드려라 그렇게 말합니다. Bắt đầu là người mẹ này bảo là con hãy cầm cái thức ăn ngon này đến tặng cho mục sư. 이 아이가 먹을 것을 들고 목사님을 찾아갑니다. Thì những đứa trẻ đó mới bắt đầu là cầm những cái đồ ăn đó và đi tìm ông mục sư. 또 사모님을 가서 만납니다. Rồi không gặp ông mục sư nhưng mà gặp bà mục sư. 머리에다 이렇게 이고 가가지고 Nó đội những cái đồ ăn ở trên đầu như vậy và nó đi. 목사님 어머니가 이걸 주었어요 하고 목사님께 드립니다. Rồi khi mà nó gặp được ông mục sư, nó mới bảo là mục sư ơi, mẹ con bảo là đem đồ ăn này tặng cho mục sư. 음식도 되기도 하고 Nó có thể là thức ăn, 과일을 갖다가 드리기도 cũng 하고 có thể là trái cây. 그러면 목사님이 그걸 받아가지고 항상
그 아이에게 축복을 줍니다. Và dĩ nhiên khi mà ông mục sư nhận cái thức ăn đó, cái món quà đó, thì ông mục sư sẽ đặt tay và chúc phước cho đứa trẻ đó. 그러면 이 아이들이 자라면서 교회 가가지고 목사님에게 늘 축복을 받으면서 어렸을 때부터 자랍니다. Và những đứa trẻ Hàn Quốc nó luôn ý thức được rằng là khi đến hội thánh thì chúng nó sẽ được chúc phước. 그래서 하나님이 복을 주시는 겁니다. Nhưng mà mình biết là mình chúc phước thôi, nhưng mà đấng ban phước là Đức Chúa Trời. 지금보다 1000배의 축복을 주시는 것입니다. Ngài hứa là Ngài sẽ ban phước cho ông ta gấp ngàn lần mà. 여러분에게 그런 축복 임하기를 바랍니다. Tôi mong là quý vị cũng sẽ đón nhận ơn phước của Chúa gấp ngàn lần. 할렐루야. 이 베트남은 하나님의 축복받는 나라가 저는 될 것을 믿습니다. Bản thân tôi tin chắc rằng Việt Nam của chúng ta sẽ trở thành một đất nước mà được Đức Chúa Trời Ngài ban phước. 여러분은 하나님의 큰 축복을 받아가지고 Trước tiên quý vị là những người đón nhận ơn phước của Ngài trước. 여러분의 나라를 통해서 온 세상 사람들이 축복받기를 Rồi 원합니다. thông qua quý vị Việt Nam và được phước, và thông qua Việt Nam thì nhiều đất nước khác cũng sẽ được phước. 두 손 들고 아멘. Amen không ạ? 할렐루야. 이 베트남 나라의 땅덩어리를 보면 이렇게 길게 되어 있습니다. Mình thấy là cái hình dạng đất nước Việt Nam của mình thì rất là dài. 저 위에서부터 밑에까지. Từ tuốt phía Bắc và xuống tận phía Nam. 저 위에서부터 밑에까지 쭉 보면은 그래서 베트남 과일이 많은 것 같습니다. Và tôi thấy là trái cây của Việt Nam thì rất là phong phú. 한국에도 봄, 여름, 가을, 겨울이 있습니다. Ở Hàn Quốc thì thời tiết thì có đủ 4 mùa, xuân, hạ, thu, đông. 그래서 여러 과일들이 많습니다. Dĩ nhiên thì trái cây nó cũng rất là nhiều. 여러분 베트남도 잘 살고 Nhưng mà Việt Nam tôi thấy lại là một đất nước đáng sống hơn. 한국도 잘 살고 Ở Hàn Quốc thì cũng là một đất nước đáng sống. 그래서 우리는 다 같이 손을 잡고 온 세상이 축복을 받는 나라를 만들어야 됩니다. Nên là hai đất nước chúng ta là hai đất nước láng giềng. Chúng ta hãy cùng nắm tay nhau để rồi chúng ta trở thành những đất nước được Đức Chúa Trời ban phước. 여러분 그런 나라가 되기를 원합니다. Chúng ta có muốn rằng là thông qua đất nước của mình và nhiều đất nước khác được phước không ạ? 할렐루야. 제가 지난번에 여기 베트남에 왔었습니다. Lần trước khi mà tôi đến Việt Nam, 어떤 목사님 집에 방문을 한 일이 있었습니다. tôi đã có lần ghé thăm nhà của một ông mục sư đó. 방문을 했는데 가니까 그 목사님께서 많은 고아들을 기르고 있었습니다. Tôi thấy là ở nhà ông mục sư đó nuôi rất là nhiều đứa trẻ mồ côi. 한 40여 명의 고아들을 기르고 Tôi 있었습니다. thấy là đó có cỡ 40 em. 그래서 가서 거기에서 같이 찬양을 거기서 Lúc 부르는데 đó thì các em cũng đàn hát và chúng tôi hát chung với nhau một bài hát. 너무 예뻤어요. Tôi cảm thấy chúng nó rất là đáng yêu. 그 아이들을 보는 순간에 내 마음에 감동이 생겼습니다. Mỗi lần mà tôi thấy chúng nó hát thì tôi cảm thấy rất là được khích lệ, rất là cảm động. 그래서 막 눈물이 쏟아졌습니다. Và tôi thấy mình giống như là muốn rơi nước mắt rồi. 저 아이들이 하나님의 많은 축복을 받았으면 좋겠다. Tôi cũng mong là những đứa trẻ này cũng sẽ đón nhận lấy ơn phước của Chúa. 그래서 그 아이들에게 제가 약속을 했습니다. Nên là tôi đã hứa với chúng nó rằng 얘들아 내가 너희들 가운데서 10명을 내가 한국으로 초청해 주겠다 그랬습니다. mặc dù là chưa thể mời được hết, nhưng mà trong 40 em thì hắn- tôi sẽ mời 10 em sang Hàn Quốc. 그곳에 한 40명이 있었는데 Lúc ở đó thì 40 em lận. 그 10명이 왔습니다. Nhưng mà tôi lần đầu tiên là tôi sẽ mời 10 em. 앞으로 오기로 되어 있습니다. Tôi sẽ đón chúng nó qua Hàn Quốc để chúng nó được tham quan du lịch. 2달 후면은 올 것입니다. 2달 후면 한국으로 온다고. Tụi tay hùi hả? 네, 2달 후에. Và sau 2 tháng nữa thì chúng nó sẽ qua Hàn Quốc đang làm visa. 나는 그 아이들을 우리 집에서 다 재울 것입니다. Tôi sẽ đón nó qua và mời chúng nó vào nhà của tôi, ở nhà của tôi. 이불도 준비하고, Tôi cũng chuẩn bị nhiều đồ đẹp, 그리고 밥도 준비하고, chuẩn bị nhiều thức ăn ngon. 그 애들을 한국을 구경도 Tôi sẽ 시켜주고, cho chúng nó đi thăm hội thánh, đi tham quan ở nhiều nơi của Hàn Quốc. 같이 기도도 해주고. Sẽ cầu nguyện ở chúng nó. 여러분, 우리는 함께 손을 모아야 됩니다. Chúng ta phải đồng lòng với nhau, cùng chung tay với nhau. 우리는 축복을 받은 것을 하나님 앞에서 서로 나누어야 됩니다. Và chúng ta cũng phải biết cách chia sẻ cái ơn phước mà mình đã đón nhận nữa. 여러분들은 이런 꿈을 꾸십시오. Quý vị hãy có ước mơ đi ạ.
여러분들을 통해서 하나님께서는 이 아시아 지역의 큰 축복의 도구로 여러분을 사용하실 것입니다. Chúng ta phải có khải tượng để rồi thông qua Việt Nam của chúng ta hay nhiều đất nước xung quanh cũng sẽ được phước. Chúng ta phải có một cái khải tượng lớn như vậy. 할렐루야. 여러분 가나안 땅에서 살면 하나님이 복을 주시는데 장수의 복을 주시겠다고 그랬습니다. Không chỉ vậy thôi, nhưng mà Ngài còn ban cho những cái ơn phước khác nữa khi mà chúng ta sống ở trong Canaan. 여러분 오래 살기를 바랍니다. Ai cũng vậy, chúng ta muốn mình được sống lâu. 축복을 받아서 오래 사시기를 바랍니다. Chúng ta muốn mình được phước và mình cũng sống lâu để mình cũng có thể tận hưởng cái ơn phước mà Chúa ban cho. 자, 일찍 죽고 싶은 분 손 들어 보세요. Tôi xin hỏi là ai muốn mình chết sớm ạ? 제가 어느 교회에 한국에서 집회를 갔습니다. Có nhiều lần thì tôi tham dự một cái buổi kiên an cầu nguyện hay là buổi gặp mặt ở tại hội thánh. 할머니들이 저한테 이렇게 말을 했습니다. Những cái bà lão á thì hay nói với tôi như vậy. 아이고 목사님 나 빨리 죽고 싶어요. 그래요. Các bà lão hay nói là mục sư ơi, tôi mong là Chúa cất tôi đi sớm sớm một chút. 그래서 설교를 마치고 난 다음에 Sau khi mà tôi giảng xong, 여러분 가운데서 빨리 죽고 싶은 사람은 이 앞으로 나오세요. 제가 기도해 줄게요. 그랬습니다. sau khi mà tôi chia sẻ xong buổi sáng đây rồi mà có ai mà muốn mình chết sớm á thì quý vị lên đây tôi cầu nguyện cho quý vị liền. 한 명도 안 나왔습니다. Lúc đó thì tôi nói như vậy á, xong cái không ai lên hết. 여러분 오래 살고 싶으시죠? Và trong lòng chúng ta ai cũng muốn là mình được sống lâu đúng không ạ? 아멘. 연세가 어떻게 되세요? Tôi xin hỏi là thầy năm nay bao nhiêu tuổi rồi ạ? 61세. 네? 61세. 62세? 예. 예. 자 이리 오세요. 이분이 62세입니다. Vị này 61 rồi ạ. 81 ạ? 81세요. 81. 이분 자, 실례요. 81세입니다. Dạ, 81. 예. 이분 오래 사셨죠? 81 cũng là sống cũng khá lâu rồi đúng không ạ? 더 살고 싶으세요? Xin hỏi là thầy có muốn sống thêm nữa không ạ? Dạ thì Chúa hứa cho tôi sống. 하나님 뜻대로. 하나님 뜻대로. 자, 그러면 제가 너무 오래 사신 것 같으니까 빨리 가시도록 기도해 드릴까요? Với ai mà muốn sống lâu trên đất này để hưởng phước của Chúa thì tôi cầu nguyện có sống lâu thôi chứ không có gì hết. Cảm ơn thầy. 통계학에서 보면 평균적으로 예수를 잘 믿으면 오래 삽니다. Và theo như con số bình quân thì những người mà yêu mến Chúa, tin cậy Chúa thì sống lâu. 교회 와서 찬송을 부르고 Sống lâu để hát thờ phượng Chúa này. 교회에서 기도하고 Đến hội thánh để cầu nguyện cho hội thánh này. 할렐루야. Amen. 저도 금년에 70세가 됐습니다. Bây giờ thì tôi nghĩ là mình cũng được 70 rồi. 오래 살았습니다. Tôi sống như vậy tôi cũng thấy là lâu rồi. 그런데 여러분이 예수 안에서 살면은 Nhưng mà nếu quý vị cũng sống ở trong Chúa Giêsu 영원히 죽지 않습니다. thì quý vị biết rằng mình sẽ không chết đời đời. 여러분이 영원히 하늘나라에 가서 살 Không 때는 chỉ là trên đất này thôi nhưng chúng ta sẽ sống đời đời với Ngài trên thiên đàng. 영원히 Sống 삽니다. đời đời trên thiên đàng. 할렐루야. Amen. 아멘. 예수 안에서 살면, Nhưng mà nếu chúng ta sống ở trong Chúa Giêsu, 가나안 땅에서 살면 nếu chúng ta sống ở trong Canaan 하나님께서 복을 주시는데 thì Ngài sẽ ban phước. Đó là lời hứa. 장수의 복을 주겠다 Và 그랬습니다. thì một trong những cái ơn phước đó là ơn phước của việc sống lâu trên đất. 여러분에게 그 축복이 임하기를 Tôi 원합니다. mong là ơn phước này cũng sẽ được ban cho quý vị. 아멘. 예수 안에서 살면, Nếu chúng ta sống ở trong Chúa Giêsu, 가나안 땅에서 살면 nếu chúng ta sống ở trong Canaan, 하나님이 장막의 축복을 주겠다고 Ngài 그랬습니다. sẽ ban cho chúng ta các thành lớn. 제가 여러분들의 집을 보면 Khi mà chúng ta về nhà của mình, 우리 집보다 좋지 않은 것 같아요. Ngài sẽ ban cho chúng ta có những ngôi nhà là những nơi trú ẩn. 내가 어렸을 때는 이렇게 초가집에서 살았습니다.
Vào thời của tôi lúc mà tôi còn nhỏ thì tôi không có một cái căn nhà nó khang trang đâu, chỉ là một cái giống như một cái chòi thôi. 아, 그런데 여러분, 아무리 세상에서 좋은 집이 있어도, 아무리 좋은 집에서 우리가 살더라도 천국에 가서 사는 집에 비하면 아무것도 아닙니다. Cho dù chúng ta sống một cái ngôi nhà ở trên đất này nó đẹp đẽ, nó khang trang, nó to lớn, nhưng mà chúng ta lại không có nhà trên thiên đàng thì điều đó nó không có ý nghĩa gì cả. 이 할아버지가 세상에 사시다가 이제 돌아가시면 Khi mà chúng ta sống ở giữa vòng thế gian và chúng ta quay về nhà cha của mình, 천국 가면은 좋은 집이 준비되어 있습니다. làm sao để chúng ta phải có một cái căn nhà ở trên thiên đàng, chúng ta có nơi để mình quay về. 예수님께서 이 할아버지를 위해서 좋은 집을 예비해 놓았던 것입니다. Ngài bảo là ta sẽ đi và sắm sẵn cho các ngươi một chỗ. 빨리 가고 싶으세요? Xin hỏi là ông có muốn về với Chúa nhanh nhanh đi được ở trong nhà mà Chúa đã sắm sẵn không ạ? Cái đó là đương nhiên. 하나님 뜻대로. 여러분 하늘나라에 가면 여러분과 나를 위해서 하나님이 집을 예비하고 계신다 그랬습니다. Và như Kinh Thánh đã nói đó, Ngài là đấng sẽ sắm sẵn cho chúng ta một chỗ khi mà chúng ta về với Ngài. 할렐루야. Amen. 하나님이 우리를 위해서 예비하신 것은 눈으로도 본 일이 없고 귀로도 들은 일이 없고 마음으로도 전혀 생각한 일이 없는 것을 하나님이 예비해 두셨다는 Thì 것입니다. sẽ giống như câu Kinh Thánh ở trong Cô-rinh-tô nhất mà mình đã đọc lúc đầu ha. Tất cả những ơn phước mà Ngài ban cho chúng ta là điều mắt chúng ta chưa thấy, ta chưa nghe và lòng chúng ta cũng chưa nghĩ đến, nhưng mà Ngài đã chuẩn bị, Ngài đã sắm sẵn cho chúng ta rồi. 그렇게 믿습니까? Chúng ta có tin vào điều này không ạ? 자, 손 Rồi chúng ta lại thể hiện đức tin của mình. 자, 우리 예수를 잘 믿자. Chúng ta hãy 시작. cùng nhau tin cậy Chúa ạ. Quý vị nói theo tôi ạ. Chúng ta hãy cùng nhau tin cậy Chúa. 세 번 3 lần 시작. ạ. Chúng ta hãy cùng nhau tin cậy Chúa. 우리 Chúng 예수를 ta hãy 잘 cùng nhau 믿자. tin cậy Chúa. Chúng ta Uri hãy Yesu를 cùng nhau 잘 tin 믿자. cậy Chúa. Amen. 우리 예수를 잘 믿자. Chúng ta hãy cùng nhau tin cậy vào Đức Chúa Trời của chúng ta ạ. 할렐루야. 하나님이 우리를 위해서 예비해 두셨다는 거예요. Vậy tôi muốn nhắc đi nhắc lại là Đức Chúa Trời là đấng đã sắm sẵn cho chúng ta. 하나님이 여러분을 사랑하십니다. Và Ngài cũng rất yêu chúng ta. 저는 7남매 가운데에서 자랐습니다. 7남매. 일곱 명. 우리. Tôi gia đình chúng tôi có 7 người anh em. 제가 어린 시절에 우리 제일 큰 형님이 계셨습니다. Trên tôi thì có những người anh, 둘째 형님이 태어났습니다. rồi tới người anh thứ hai, 또 셋째 형님이 태어났습니다. người chị thứ ba. 그리고 제가 네 번째 아들로 태어났습니다. Tôi là đứa con trai thứ tư. 아들 낳고 아들을 낳았습니다. 네. Tôi xin lỗi ạ. Tôi có 3 người anh, là cái người thứ ba cũng là người anh luôn. 그리고 제 밑으로 여동생이 Rồi 태어났습니다. sau tôi là có em gái. 그리고 그 밑에 또 여동생이 Tiếp đến 태어났습니다. là cũng là em gái. 그 다음에 또 아들이 Rồi 태어났습니다. cuối cùng là đứa con trai. 근데 저는 항상 어린 시절부터 항상 마음이 우울했습니다. Và từ lúc nhỏ thì tôi rất là hay buồn, giống như là tôi có cái chứng trầm cảm vậy, rất là u uất. 늘 마음이 슬펐습니다. Tôi cảm thấy lúc nào mình cũng buồn bã hết, mình không thể vui được. 왜 내가 마음이 슬펐느냐 하면은 우리 부모님이 나를 사랑해 준다는 느낌을 못 받았습니다. Cái lý do mà tôi buồn đó là bởi vì tôi không cảm nhận được là bố mẹ yêu tôi. 큰 형님을 사랑해 주고 Ở trên tôi thì có 3 người anh. 둘째 형님을 사랑해 주고 Chú 셋째 형님을 또 사랑해 주고 bố mẹ yêu người anh cả, người anh thứ hai, người anh thứ ba. 근데 우리 부모님이 나를 사랑해 주는 것 같지가 않아요. Nhưng mà tôi nhìn thấy là bố mẹ dường như là không yêu tôi. 그래서 늘 슬펐어요. Hay lúc nào tôi cũng buồn hết. 여러분들도 혹시 그렇게 슬픔을 가지고 있는 사람이 있습니까? Tôi không biết là trong phòng chúng ta có ai đã từng buồn vì điều này chưa ạ? 그랬어요? Đã từng buồn vì điều đó. 그리고 부모님한테 그런 사랑을 받지 못했다는 생각을 늘 하니까
밖에 나가도 누가 나를 사랑해 준다는 느낌을 받지를 못했습니다. Và vay khi là từ trong gia đình mà mình không cảm nhận được tình yêu rồi á, thì khi mình bước ra ngoài mình cũng nghĩ là không ai yêu mình đâu. 옷을 사도 항상 형님 것을 옷을 입었습니다. Khi mà bố mẹ mua quần áo lúc nào cũng mua cho người anh hết. 새 옷을 입질 않았어요. Tôi chưa từng mặc một cái bộ đồ nào mới cả. 항상 헌 옷을 입었습니다. Lúc nào tôi cũng mặc cái đồ mà anh tôi truyền lại cho tôi thôi. 너무 마음이 슬펐어요. Nó rất buồn quý vị ạ. 아마 우리 엄마는 나를 사랑하지 않나 봐. Tôi thấy là đó, bố mẹ đâu có yêu tôi đâu. 우리 아버지는 나를 사랑하지 않나 봐. Mẹ cũng không yêu và bố cũng không yêu. 그래서 마음이 늘 슬펐습니다. Nên là lòng lúc nào cũng u uất hết. 어렸을 때 제가 몸이 아팠습니다. Các bạn biết là tôi khi mà còn nhỏ thì tôi rất là hay đau bệnh, tôi rất là yếu. 시골에 이렇게 큰 옛날에는 집 안에 쥐가 많았습니다. 쥐. Lúc đó thì ở trong một cái làng nhỏ mà ở cái nhà chòi nữa nên là chuột rất là nhiều. 여러분의 집에도 쥐가 많습니까? Ở nhà các vị có nhiều chuột không? 그래서 이 쥐가 막 이렇게 막 Nhưng mà ở 천장에 cái 이렇게 nhà chòi của tôi là nó 돌아다녔습니다. bò qua bò về, nói chung là nó tùm lum trong nhà hết. 그런데 어린 시절에 우리 형님이 둘째 형님이 나를 재워놓고 아주 어린 시절에 태어난 지 2달도 안 됐는데 밖에 나가서 놀다가 나 혼자 자고 있는데 갑자기 쥐가 들어왔습니다. Lúc đó thì người mẹ bảo là những người anh ở nhà trong tôi. Lúc đó thì tôi mới sinh ra chưa được 2 tháng nữa, nhưng mà những người anh không có trông, bỏ tôi ở trong nhà và những người anh chạy đi chơi. 그래가지고 내 머리를 쥐가 와서 갉아먹었습니다. Và tôi còn nhỏ mà bắt đầu những con chuột nó tới và nó cào cào và nó cắn cái đầu của tôi. 그래 우리 아버지가 퇴근을 해가지고 집에 와서 보니까 완전히 제가 그냥 핏덩어리가 되어 있는 거예요. Và lúc đó thì khi mà bố đi làm về á, thì bố thấy lúc đó là cái đầu tôi bắt đầu là chảy máu cũng nhiều. 쥐톡이 올라가지고 Thấy là biết có chuột đó. 내가 몸이 아프기를 시작했습니다. Và bắt đầu là từ lúc đó tôi bắt đầu hay bệnh. 걸을 수도 없었어요. Tôi yếu đến mức độ mà tôi không thể nào mà tự đi bộ được. 그래서 모든 집안 식구들은 내가 다 죽는 줄 알았어요. Và nhiều người xung quanh đều tưởng là tôi sẽ chết. 그런 어린 시절을 저는 보냈습니다. Tôi sống một cái đời sống như vậy lúc mà tôi còn nhỏ đó. 근데 항상 마음이 슬펐어요. Và đã vậy lớn lên thì còn buồn nữa. 나는 사랑을 이렇게 받지 못하는구나. Rồi tôi nghĩ là tôi là một người không đáng để người khác yêu tôi. 그래서 제 얼굴에는 웃음이 없었습니다. Nên là trên mặt tôi không bao giờ nở một nụ cười cả. 그런데 제가 교회를 가서 하나님의 말씀을 듣게 됐습니다. Rồi bắt đầu khi mà tôi có cơ hội được đến hội thánh của Chúa và tôi nghe giảng. 내가 젊은 시절에 15살이 되었을 때에 Lúc đó tôi 15 tuổi. 목사님을 통해서 하나님의 사랑이 뭔가를 깨닫게 되었습니다. Và thông qua cái lời chia sẻ của mục sư lúc đó thì tôi biết được là có một đấng gọi là Đức Chúa Trời đã yêu tôi. 부모가 나를 사랑해 주지 아니할지라도 하나님이 나를 사랑해 준다는 것을 알게 됐습니다. Lúc đó mục sư có chia sẻ rằng là cho dù là bố mẹ không có yêu chúng ta đi nữa thì vẫn có Đức Chúa Trời là đấng yêu chúng ta. 저는 그 말씀이 내 속에 딱 들어오면서 Chỉ có cái lời đó, đúng cái câu đó vào trong đầu của tôi. 그때부터 막 기쁨이 충만해지기 Và 시작했습니다. từ lúc đó trở về sau tôi bắt đầu cảm thấy vui hơn rất nhiều. 하나님이 나를 사랑해 주시는구나. Tôi biết có đấng để yêu tôi. 하나님이 나를 축복해 주시는구나. Là có đấng để chúc phước và ban phước cho tôi. 할렐루야. 저는 그때부터 거울을 볼 때마다 나를 보면서 칭찬하기 시작했습니다. Từ lúc đó tôi về nhà, tôi bắt đầu nhìn vào gương và tôi tự khen ngợi chính mình. 야, 주남아, 너는 하나님이 창조해 주셨어. Tên tôi là John Chu Nam, nên tôi nhìn vào gương tôi bảo là Chu Nam mà, Chúa đã tạo nên ngươi đó. 내가 전 세계를 다니면서 사람들을 봤는데 Tôi được đi khắp thế giới, tôi được gặp rất nhiều người. 베트남도 와서 사람들을 봤는데 Tôi đến Việt Nam tôi cũng gặp rất nhiều người.
나하고 똑같이 생긴 사람을 한 사람도 못 Tôi 봤습니다. chưa từng tìm thấy một ai mà giống như tôi cả. 전 세계에 나 같은 사람은 나 혼자밖에 Và 없었습니다. tôi cũng tin chắc rằng tôi đi khắp thế giới này đi rửa hiện người giống như tôi. John Chu Nam này chỉ có một mình tôi thôi. 그래서 저는 늘 그걸 보면서 이렇게 말합니다. Nên là khi mà tôi nhìn vào gương tôi nói như vậy. 하나님이 만들어준 네가 참 잘생겼다. Chúa đúng là tạo dựng ngươi nên rất là đẹp trai á Chu Nam à. 할렐루야. 하나님이 만들어준 네가 참 잘생겼다. Bởi vì sao? Bởi vì Chúa tạo nên ngươi và nên ngươi rất là đẹp trai. 할렐루야. Amen. 그러니까 내가 너무 내 자신이 너무 행복한 Thế 거예요. từ đó tôi cảm thấy hạnh phúc và tự tin hơn rất nhiều. 그래서 내 마음속에 예수 안에서 살게 되어지니까 Và tôi biết rằng tôi đã sống ở trong Chúa Giêsu. 가나안 땅의 축복이 온 것입니다. Tôi biết rằng ơn phước của Canaan cũng sẽ được ban cho tôi. 여러분이 예수 안에서 살면, Nếu quý vị sống ở trong Chúa Giêsu, 여러분이 가나안 땅에서 살면, nếu quý vị thật sự bước vào Canaan, 여러분의 가정이 예수 안에서 살면 nếu gia đình của quý vị cũng sống ở trong Chúa, 하나님의 놀라운 축복이 임한다는 것입니다. thì tôi tin chắc rằng ơn phước lớn lao và lạ lùng của Ngài sẽ được ban cho chúng ta. 두 손 들고 아멘. Amen không ạ? 할렐루야. Amen. 그래서 그때부터 제 얼굴이 밝아지기 Và 시작했습니다. từ khoảnh khắc đó thì gương mặt của tôi trở nên tươi sáng hơn. 나는 항상 거울을 아침에도 보면서요. Sáng nào tôi cũng soi mình trong gương cả. 하나님 감사합니다 그럽니다. Tôi bắt đầu nói tạ ơn Chúa. 이렇게 멋있게 얼굴을 만들어 주셔서 Tạ 너무 ơn Chúa vì Ngài ban cho 감사합니다. con một cái gương mặt rất là điển trai. 이분은 보니까 내가 이 말을 하니까 비웃는 것 같아요. Đó, quý vị cười mà tôi cảm thấy quý vị giống như đang cười mỉa tôi quá vậy. 할렐루야. 우리는 가나안 땅의 축복을 받아야 됩니다. Tất cả chúng ta đều phải đón nhận ơn phước của Canaan mới được. 어떤 사람은 애굽에서 사는 사람이 있습니다. Bởi vì sao? Bởi vì còn rất nhiều người họ vẫn muốn ở lại Ai Cập. 어떤 사람은 광야에서 사는 사람이 있습니다. Vẫn có rất nhiều người muốn đi vòng vòng ở trong đồng vắng kia. 어떤 사람은 가나안 땅에서 사는 사람이 Nhưng mà có 있습니다. những người quyết tâm muốn bước vào Canaan. 나는 여러분들이 다 같이 가나안 땅의 축복을 받기를 원합니다. Nhưng mà riêng tôi muốn hết thảy chúng ta sẽ bước vào trong Canaan. 할렐루야. Amen. 여러분의 가정이 가나안 땅의 축복이 되기를 원합니다. Không chỉ là quý vị thôi, nhưng mà cả gia đình của quý vị cũng sẽ bước vào và nhận lãnh ơn phước mà Ngài đã ban cho Canaan. 여러분의 자녀들이 가나안 땅이 되기를 원합니다. Và con cái của quý vị cũng sẽ bước vào Canaan và nhận lãnh ơn phước. 여러분의 사업장이 가나안 땅이 되기를 원합니다. Và Đức Trời là đấng sẽ ban phước và chúc phước cho trên công việc của quý vị. 베트남과 한국 땅이 가나안 땅의 축복을 받기를 Ngài sẽ ban phước cho 원합니다. Việt Nam và Hàn Quốc trở nên những vùng đất giống như là Canaan vậy. 두 손 들고 아멘. Giơ hai tay và amen luôn mà. 할렐루야. Amen. 그래서 나는 우리 강 목사님을 통해서 이 베트남에 오게 됐는데 Dĩ nhiên là tôi thông qua cái lời mời gọi của ông Mục Sư Khang và tôi đã có cơ hội được đến Việt Nam. 저는 매일매일 베트남 땅과 여러분을 내 가슴에 품고 기도합니다. Thật lòng á, thì lúc nào tôi cũng nhớ đến quý vị, nhớ đến Việt Nam và tôi đặt để trong lòng và tôi luôn luôn cầu nguyện cho Việt Nam. 아멘. 제가 베트남에 있는 우리 사랑하는 우리 교인들을 위해서 매일마다 기도합니다. Và bản thân tôi cũng vậy, tôi luôn vì hội thánh của chính mình, về các tín hữu của mình, vì Việt Nam, về các tín hữu trong hội thánh Việt Nam để cầu nguyện. 예수님이 내 안에 계십니다. Tôi tin chắc rằng Chúa ở trong lòng của tôi. 아멘. 내가 예수님 안에 있습니다. Và tôi cũng tin chắc rằng tôi ở trong Chúa. 여러분이 제 안에 있습니다. Và quý vị cũng ở trong lòng tôi, bởi vì tôi luôn cưu mang, tôi luôn nhớ đến quý vị. 여러분이 내 안에 있기를 원합니다. Tôi mong muốn là tôi sẽ luôn luôn nhớ đến quý vị. 할렐루야. 제가 일본에 친구 한 명이 있습니다. 친구. 친구가 Tôi 한 có 명. một cái người bạn.
저하고 같이 나이가 동갑인 친구가 하나가 있는데 một người bạn mà cùng tuổi với tôi. 이분은 일본에 선교사로 가 계신 분입니다. Thì cái vị này thì đã đi truyền giáo ở tại Nhật Bản. 조금 미안합니다. 앞으로 나와 보세요. 외국인인데요. 나와도 괜찮아요. Xin mời thầy có thể bước lên đây hỗ trợ ông một chút được không ạ? 이분하고 비슷하게 생겼습니다. Có thể nói là cái gương mặt của cái người bạn tôi cũng gần giống cái vị này. 그런데 그 친구가 이분이 통역을 같이 해주신답니다. Mời một người mà được hai người luôn ạ. Có cả câu thông dịch luôn. 그런데 이제 그 친구가 그 일본에 제가 가서 만났는데 나를 딱 보더니 같이 친구하자 이렇게 말을 했습니다. Trước khi mà tôi với người đó trở thành bạn với nhau á, thì lúc đó tôi được đi qua Nhật để tôi tham dự một cái buổi nhóm. Thì cái người đó gặp tôi và người đó bảo là hãy làm bạn với họ đi. 그분은 나보다 몸이 좀 큽니다. Dĩ nhiên là cái gọi là cái hình dáng của cái người bạn đó thì có vẻ là bự con hơn tôi một chút. 그러면서 손을 이렇게 딱 잡고는 Bắt đầu là người đó nắm tay tôi. 친구를 할 거야 안 할 거야 이렇게 말했습니다. Người đó hỏi tôi là có muốn làm bạn với người ta hay không. 근데 친구를 안 하면은 이 손을 놓아줄 것 같지는 않았어요. Và tôi thấy là cái tình hình này hơi căng rồi. Có vẻ như là nếu mà tôi mà không có đồng ý làm bạn á, thì người này không có buông tay tôi ra đâu. 내가 이렇게 말을 했습니다. Bắt đầu tôi mới nói như vậy. 나는 친구가 너무 많아 싫어 그랬습니다. Tôi nói là tôi là nhiều bạn lắm rồi, tôi không có muốn có thêm bạn nữa. 그런데 계속 친구하자고 그랬습니다. Nhưng mà cái người đó cứ liên tục nắm tay tôi và bảo là hãy làm bạn với họ đi. 그럼 나는 안 해 그랬습니다. Tôi kêu là không, tôi không muốn, tôi không thích. 그런데 맛있는 스테이크를 사준다는 것입니다. Nhưng mà cái người đó bắt đầu là dụ dỗ tôi bảo là sẽ mua cho tôi thịt bò ngon. 그래서 스테이크를 먹으려고 kêu là mua steak cho tôi, thịt bò đó tôi. 둘이 친구가 되었습니다. Xong rồi nhờ cái bữa thịt bò đó mà chúng tôi trở thành bạn với nhau. 근데 한국에 제가 돌아왔습니다. Sau đó thì tôi quay trở lại Hàn Quốc. 제가 한국에 돌아와서 일본에 있는 친구에게 편지를 썼습니다. Bắt đầu là khoảng cách địa lý là có rồi đấy. 사랑하는 친구야, 하나님이 너하고 나하고 친구가 되게 만들어 주었다 그랬습니다. Chúng tôi cũng hay liên lạc với nhau, bảo là tạ ơn Chúa trong tình yêu của Chúa, trong sự dẫn dắt của Chúa mà chúng tôi được trở nên bạn. 계속해서 편지를 보냈습니다. Chúng tôi thì cứ gửi thư qua lại. 근데 편지를 10통이나 보냈는데 한 번도 답장이 안 왔습니다. 목사님이요? 내가 보냈는데. Ý là ông mục sư gửi thư quá chừng luôn, nhưng mà bên kia thấy không có trả lời. 그래서 나중에는 팩스를 보냈습니다. Rồi sau đó thì tôi gửi pass luôn. 아침에 일어나서 기도하고 난 다음에 팩스를 보내면서 친구에게 편지를 써서 보냈습니다. Bắt đầu là sáng sớm tôi thức dậy, tôi cầu nguyện xong mà tôi nhắn tin nhắn pass và tôi gửi qua bên đó. 6개월 동안 한 번도 저에게 편지가 안 왔습니다. Trong suốt 6 tháng tôi vẫn chưa thấy người đó trả lời tôi. 내가 너무 화가 났습니다. Lúc đó tôi cảm thấy hơi căng thẳng rồi đó, bắt đầu tôi hơi giận rồi đó. 나 이제 친구 안 해. Xong tôi mới nói thôi, nghĩ làm bạn đi, khỏi bạn bè gì nữa. 근데 한국에 왔습니다. Lúc đó tôi đang ở Hàn Quốc mà. 그래 호텔 로비에서 만났습니다. 그 친구가 같이 나하고 만났다고. bắt đầu cái người đó có một đợt người đó về Hàn Quốc, người đó mới hẹn tôi là gặp nhau ở tại khách sạn. 그래서 화를 냈습니다. Lúc đó thì tôi giận rồi mà. 당신은 나하고 같이 친구하자고 하면서 ban đầu là chính ông là cái người mà muốn làm bạn với tôi. 내가 이렇게 편지를 많이 보냈는데 tôi gửi thư quá chừng gửi nhưng mà 왜 이렇게 답장이 없는 거야? nhưng mà tại sao ông không có trả lời? 얼마나 제가 화를 냈습니다. Các bạn biết là tôi phải nói là giận lắm luôn á. 그랬더니 그 친구가 저에게 이런 말을 했습니다. Bắt đầu cái người bạn đó mới nói với tôi. 당신은 사랑 결핍증 걸린 사람 같아 그랬습니다. 사랑에 결핍증 걸린 사람, 사랑이 부족한 사람. 목사님이요? 내가 À, 그런 병에 걸린 사람 같다고. Xong cái người bạn đó mới bảo là sao ông mục sư giống như là cái dạng người mà bị thiếu tình yêu hay sao á. 그 친구가 이렇게 말을 했습니다. Cái người bạn đó nói với tôi câu đó đó. 나는 너하고 친구하자고 하면서 그때부터 나는 너를 내 마음속에다가 넣었다 그랬습니다.
Và người đó nói với tôi á, là từ cái khoảnh khắc mà người đó đã mời tôi làm bạn á, thì người đó đã đặt để tôi vào trong lòng của họ và họ luôn nhớ đến, luôn nghĩ đến. 나를 자기 마음속에다 그때 넣었다는 거예요. Và họ bảo ra là họ đã đặt để ông vào trong lòng của họ rồi, họ lúc nào cũng nhớ đến cả. 나는 그때 하나님의 성령이 내 머리에 임해 버렸습니다. Lúc đó tôi cảm thấy là Chúa Ngài cũng hiện diện trong lòng tôi. 아, 이 말씀이구나. Thì ra là lời Chúa cũng đang muốn nhắc nhở. 예수님께서 내 안에 네가 있다 하는 말이 바로 그 말이구나. Nếu như con ở trong ta và ta ở trong con thì đúng là cái lời này. 하나님은 나를 사랑하셔요. Ngài nói là Ngài yêu chúng ta. 하나님은 여러분을 사랑하십니다. Ngài nói là Ngài yêu chúng ta. 한번 하나님 여러분을 사랑하시고 나를 사랑하시면서 Vậy thì khi mà Ngài nói Ngài yêu chúng ta một lần rồi, có nghĩa là Ngài đã để chúng ta vào 예수님은 trong 이렇게 lòng của Ngài. 말씀하십니다. Khi chúng ta đón nhận Ngài cũng như vậy. 내가 너를 내 마음에 담았다 이렇게 Và khi chúng ta 말합니다. đón nhận Ngài thì Ngài sẽ ở trong lòng của chúng ta. 할렐루야. Amen. 여러분 두 사람이 결혼을 합니다. Khi mà hai người kết hôn với nhau, 자, 저 두 부부를 다시 한번 부르겠습니다. 나와 보세요. 목사님 tôi xin 부부. mời hai vợ chồng đi, 네. hai vợ chồng ông mục sư Phong đi. Ông bà mục sư xin giúp tôi một chút ạ. 나와봐요. Rồi xin mời ông bà mục sư 이 ạ. 목사님이 둘이 결혼을 했습니다. Rồi vì hai ông bà mục sư là kết hôn với nhau rồi. 결혼을 딱 하고 난 다음에 Sau khi kết hôn với nhau, 봤습니다. chúng ta thấy 전혀 모르는 사람이 만났어요. 결혼식을 했습니다. ví dụ như mình ban đầu mình gặp gỡ một cái người xa lạ, lúc đó mình yêu nhau rồi kết hôn với nhau. 딴딴따다. 그리고 둘이 결혼을 했어요. Rồi hai người kết hôn với nhau rồi. 결혼했죠. Kết hôn rồi đúng không ạ? 결혼했습니다. 그리고 결혼을 딱 하고 나서 하룻밤을 잤어요. Rồi bắt đầu là ngủ với nhau vào ngày đầu tiên. 잤어요? Ngủ chưa ạ? 둘이 하룻밤을 딱 자고 났습니다. Rồi sau đêm đầu tiên, 딱 자고 일어나니까 rồi sau khi mở mắt thức dậy vào sáng hôm sau, 이 아내가 남편의 마음속에 딱 들어와 버린 거예요. tôi nghĩ rằng là không chỉ là vào đêm đầu tiên đâu, nhưng mà vào ngày hai người mà quyết định lấy nhau á, thì cả hai đều ở trong lòng của nhau rồi. 그렇죠? Phải vậy không ạ? 이 아내의 마음속에 누가 들어가 Vậy thì 버렸습니까? ở trong lòng người vợ có ai? 남편이 들어가 Có người 버렸어요. chồng của mình. 그래서 둘이 부부가 됐습니다. Và cứ thế hai người trở thành vợ chồng với nhau. 우리 딸이 제가 30년을 키웠는데 결혼식 하고 하루 저녁 딱 자고 오더니 완전히 나한테 떠나버렸어요. Đứa con gái mà tôi gọi là hết lòng yêu thương chăm sóc tôi suốt 30 năm, vào ngày đầu tiên mà chúng nó về nhà chồng là chúng nó đá tôi ra khỏi tấm lòng rồi. 사이놈한테 가버렸어요. Trong một ngày một thôi là tôi rời khỏi tấm lòng của chúng nó, mất tiêu rồi. 아버지가 가까워요? 남편이 가까워요? Ban đầu là trong lòng nó chỉ có cha nó là tôi thôi, nhưng mà sau ngày đó chúng nó chỉ có chồng chúng nó thôi. 가슴에 담겨져 버렸어요. Ban đầu là hạ chôn vào trong tim ha, nhưng mà bắt đầu là đá ra rồi. Cảm ơn bà mục sư ạ. 이걸 뺄 수 있어요? 없어요? 이걸 가슴 속에 있는 걸 뺄 수 있어요? 없어요? Cái điều này nó có thể xảy ra không ạ? Chúng ta có thể bị rời khỏi cái tầm quan trọng của một ai đó trong lòng đúng không ạ? 내가 딱 부부가 되고 나니까 마누라를 여기서 빼낼 수 있어요? 없어요? Có nghĩa là khi mà mình cưới vợ ở chồng ha, thì cái tầm quan trọng của một người nào đó nó trở nên thay đổi. 빼낼 수가 없습니다. Nhưng mà có nhiều con người mình không thể nào mà cho họ đi được, không thể nào mình coi họ là không quan trọng nữa được. 예수님의 그 마음에다 담아버렸다는 것입니다. Cho dù là con gái của tôi nó có thể coi tôi là không quan trọng hơn chồng đi nữa, nhưng mà trong lòng tôi vẫn có chúng nó. 예수님이 나를 뺄 수 있어요? 없어요? Và trong lòng Chúa Giêsu có tôi, Chúa Giêsu có loại tôi khỏi tấm lòng của Ngài không? 예수님이 마음속에서 천주남 목사를 빼낼 수 있어요? 없어요? Có thế lực nào có để đủ cái quyền năng để cướp tôi khỏi tấm lòng của Chúa được không? 내가 예수님을 내 마음에서 뺄 수 있어요? 없어요? Nhưng mà tôi có thể loại Chúa ra khỏi tấm lòng của tôi được không? 뺄 수 없습니다. Nhưng tôi cũng không muốn bỏ đi Tôi cũng không muốn loại Chúa khỏi tấm lòng của tôi.
그래서 우리가 사랑을 받았다는 것입니다. Vậy cứ thế mà chúng ta đã đón nhận tình yêu của Chúa. 할렐루야. Amen. 왜 찍고 난리야 지금? 아멘. Amen. 아멘. Amen. 여러분이 그렇게 존귀한 사람들이라는 것입니다. Vì thế quý vị phải biết rằng là quý vị là những người rất là cao trọng. 여러분이 그렇게 귀한 분들이라는 것입니다. Quý vị rất là cao quý ở trước mặt của Chúa. 그래서 하나님이 나를 위해서 예비해 두었는데 Bởi vì quý vị là những người cao trọng, quý vị là những người xứng đáng được yêu. Đức Chúa Trời đã sắm sẵn cho quý vị rồi. 눈으로도 본 일이 없고 Những điều Ngài đã sắm sẵn chúng ta không thể thấy được bằng mắt, 귀로도 들은 일이 없고 không thể nghe được bằng tai, 마음으로도 전혀 생각지 아니한 và 것을 lòng chúng ta cũng chưa từng nghĩ đến. 하나님이 여러분과 나를 위해서 준비해 두었다는 것입니다. Nhưng mà dù vậy thì Ngài vẫn đã sắm sẵn mọi điều dành cho chúng ta rồi. 할렐루야. 애굽에서 사는 사람들은 애굽에서 나와야 됩니다. Ai còn ở trong Ai Cập chúng ta phải nhanh nhanh rời khỏi Ai Cập đi ạ. 광야에서 사는 사람들은 광야에서 빨리빨리 나와야 Ai còn 됩니다. ở trong đồng vắng cũng phải bước vào Canaan thật nhanh đi ạ. 40년을 광야에서 헤매면 안 됩니다. Quý vị đừng có ở trong đồng vắng hơn 40 năm nữa quý vị ơi. 우리는 가나안 땅의 축복을 받아야 됩니다. Chúng ta phải đón nhận ơn phước của vùng đất Canaan. 여러분의 자녀들이 그 축복을 받아야 됩니다. Làm sao để con cái của chúng ta cũng nhận được ơn phước đó. 우리 교회가 그런 축복을 받아야 Làm sao 됩니다. để hội thánh của chúng ta cũng nhận được ơn phước đó. 베트남이 그런 축복을 받아야 Và 됩니다. làm sao để Việt Nam của chúng ta cũng nhận được ơn phước như vậy. 받을래요? Chúng ta có tin không ạ? 받기를 원하는 분은 두 손 들고 만세. Ai muốn và tin vào điều này giơ tay và amen ạ. Amen. 잠시 쉬었다가 몇 시? Dạ, xin hỏi là mấy giờ mình vào lại ạ? 여러분 좀 쉬었다가 조금 빨리 오세요. 1시 반까지 좀 쉬었다가 Chúng ta nghỉ ngơi, nghỉ trưa một chút xíu và cỡ 1:30 chúng ta vào lại ạ. 예. 오셔서 여러분들이 오후에 제가 애굽에서 나오는 비밀을 가르쳐 드리겠습니다. Và chiều nay thì tôi sẽ chia sẻ cho quý vị cái bí quyết để chúng ta có thể rời khỏi Ai Cập để tiến vào Canaan ạ. 여러분에게 이 놀라운 비밀이 축복으로 이어지기를 바랍니다. Tôi mong là quý vị sẽ đón nhận được cái bí mật này ạ. 자, 가슴에 손을 얹으세요. Quý vị đặt tay lên ngực của mình. 하나님 아버지 감사합니다. Kính lạy Đức Chúa Trời là Cha, chúng con dâng lời tạ ơn Ngài. 하나님이 나를 위해서 좋은 것을 예비하고 계신 줄 믿습니다. Chúa ơi, chúng con tin là Ngài là đấng đã sắm sẵn cho chúng con một chỗ tốt nhất. 눈으로도 보지 못하고 귀로도 듣지 못하고 Đó là điều mắt chưa thấy, tai chưa nghe và lòng chúng con cũng chưa nghĩ đến. 마음으로 생각지 못한 것을 예비하신 줄 믿습니다. Nhưng mà Ngài là đấng sẽ sắm sẵn cho chúng con tin vào Ngài. 베트남이 이러한 축복을 받게 하여 Xin 주옵소서. Ngài giúp đỡ rồi Việt Nam của chúng con cũng sẽ đón nhận được ơn phước của Ngài. 우리 가정과 교회가 이런 축복을 받게 하여 Không chỉ Việt 주옵소서. Nam thôi nhưng mà gia đình chúng con, hội thánh của chúng con cũng sẽ được ơn của Ngài. 우리의 자녀들이 이 축복을 받게 하여 Và 주옵소서. thậm chí là bản thân con và con cái của chúng con cũng nhận lãnh ơn phước của Ngài nữa. 하나님이 오후에 비밀을 가르쳐 주실 줄 Chúng 믿습니다. con tin chắc vào chiều hôm nay Ngài sẽ ban ơn chúng con để chúng con lắng nghe được lời mầu nhiệm của Ngài. 그 비밀을 깨닫게 하여 Để giúp đỡ 주옵소서. chúng con nhận biết được lời mầu nhiệm của Ngài. 예수님의 이름으로 Chúng con 기도합니다. dâng bài điện cho Chúa và hành kính cầu nguyện trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. 1시 반까지 오시기를 바랍니다. Dạ, quý vị tập trung vào lúc 1:30 ạ. 옆 사람과 인사하세요. 우리가 복이 됩시다 하고 인사하십시오. 네, 무슨 인사요? 복이 됩시다. Hả? 축복이 됩시다. Chúng ta hãy chào lẫn nhau ha. Quý vị là người được phước ạ.